Xin chào mọi người ạ. 예, 지난 한 주 동안 전도 집회가 있었습니다. Trong tuần trước thì chúng ta đã có hội thảo kinh thánh ạ. 한 주간 정말 수고 많으셨습니다. Trong một tuần vừa qua thực sự các anh chị em đã vất vả rất là nhiều rồi ạ. 예, 집회를 위해서 여러 가지 모습으로 수고해주고 희생하신 분들이 있었습니다. Thông qua hình ảnh một tuần hội thảo kinh thánh vừa qua thì là thầy đã nhìn thấy rất là nhiều hình ảnh hy sinh vất vả của các anh chị em với nhiều hình thức khác nhau ạ. 네, 일찍 오셔서 식사 봉사 해주신 분들도 계셨고요. Cũng có những anh chị em đến sớm để chuẩn bị bữa ăn. 또 집회를 참석하려고 아픈 아이들을 데리고 오신 분들도 있었습니다. Hay là cũng có những người chị em còn dẫn cả con của mình đang bị ốm đến để nghe giảng. 예, 또 하나가 돼야 복음이 전해지기 때문에요. Bởi vì chúng ta phải trở thành một thì mình có thể truyền ra được tin lành ạ. 예, 아이가 아픈 아이를 집에 놔두고 또 저녁 준비를 하려고 오신 분도 있었습니다. Hay là cũng có những anh chị em để con đang bị ốm ở nhà lại để đến sớm để chuẩn bị nấu ăn ạ. 아무튼 여러 가지 모습으로 동참해 주신 모든 분들 또 보이지 않는 곳에서 기도해 주신 분들께도 감사드립니다. Và cũng có là rất nhiều các anh chị em chúng ta cùng tham gia đến để cùng tham dự vào trong đợt hội thảo kinh thánh ở những nơi mà người khác thấy được hay cũng không thấy được ạ. 한 가지 확실한 거는요. Nhưng mà có một điều chắc chắn là 우리가 행한 대로 주님께서 반드시 다 갚아 주신다라는 겁니다. chắc chắn một điều rằng là Chúa biết tất cả và sẽ báo trả cho tất cả mọi người tùy theo việc mà họ đã làm ạ. 기도하고 Chúng 시작하겠습니다. ta cùng nhau cầu nguyện là bắt đầu bài giảng ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, Cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết và đầy ân huệ. 예수님의 보혈로 저희를 구원해 주신 은혜 진심으로 감사드립니다. Cảm tạ ân huệ của Chúa vì Ngài đã để huyết máu của Đức Chúa Giêsu đổ xuống để cứu vớt chúng con. 뿐만 아니라 하나님께서 역사하시는 참된 교회 안에 인도해 주시고 또 붙들어 주심을 감사드립니다. Không chỉ như vậy, Chúa còn dẫn dắt chúng con vào hội thánh là thân thể của Ngài và cho chúng con được thông công ở đây. 남은 생에 저희 협력하여 또 복음 전할 수 있는 기회를 주심에 감사드립니다. Nguyện xin Chúa Ngài hãy ban cho chúng con phần đời còn lại có thể đi truyền giao tin lành của Chúa. 지난 한 주 전도 집회가 있었습니다. Trong tuần vừa qua đã diễn ra hội thảo kinh thánh. 이번 집회에 연결된 모든 영혼들이 아버지의 그 사랑을 온전히 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hãy giúp đỡ để cho những linh hồn được gắn kết với hội thảo kinh thánh lần này có thể biết chắc chắn về Cha. 사람의 힘으로는 한 사람도 구원할 수 없음을 알고 있습니다. Chúng con biết rằng bằng miệng lưỡi của con người thì không có một ai được nhận sự cứu rỗi cả. 주님 더욱 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con. 또 저희가 주님이 쓰시기에 합당한 사람이 될 수 있도록 저희 삶을 인도하여 주시길 기도드립니다. Và chúng con cầu nguyện, nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con để chúng con có thể sống xứng đáng với Chúa. 오늘 주일을 맞아 하노이교회 식구들 주님 안에 함께 모였습니다. Ngày Chủ nhật, tất cả các tín hữu của Hội Thánh Hà Nội của chúng con đến nơi đây để lắng nghe lời của Chúa. 아버지의 말씀으로 각 사람에게 필요한 아버지의 뜻과 또 은혜를 채워주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài lấp đầy ý muốn của Chúa cũng như ân huệ của Ngài và từng các anh chị em những lời cần thiết với chúng con. 저희 남은 생에 더욱 주님의 뜻과 복음을 위해 힘차게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Ngài giúp đỡ để chúng con có thể sống yêu thương và ý muốn truyền giảng tin lành của Chúa. 교제 가운데 함께하지 못한 성도들 있습니다. Và cũng có những anh chị em không gắn chặt được với sự thông công. 어디 있든지 그 발걸음 붙들어 주시고 다음번에 함께 교제할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hãy giúp đỡ để cho những anh chị em đó ở nơi đâu thì Ngài cũng gìn giữ bước chân để lần sau chúng con có thể gặp được và thông công với các anh chị em đó. 오늘 이 시간 주 성령님께서 주관하여 주시길 기도드립니다. Thời giờ ngày hôm nay chúng con chỉ xin giao phó lên cho Đức Thánh Linh. 저희를 언제나 사랑하시는 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 누가복음 19장입니다. Luca đoạn 19 ạ. 10절입니다. Đoạn 19 câu 10 ạ. 한 절 말씀인데요. Đây là một lời kinh thánh ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 인자의 온 것은 잃어버린 자를 찾아 구원하려 함이니라. 예. 그리스도인에게 일어나는 세 가지 기적이 있다고 해요. Có ba cái điều kỳ tích xảy đến cho những cơ đốc nhân ạ. 첫 번째는요.
Điều đầu tiên là 하나님을 믿는다고 하는데 하나님의 말씀인 성경을 거들떠보지도 않는 겁니다. nói rằng là mình là người tin vào, mình là cơ đốc nhân nhưng mà lại không thèm nhòm ngó đến Kinh Thánh ạ. 네, 말씀이 곧 하나님이신데요. Kinh Thánh chính là lời của Đức Chúa Trời, chính là Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 말씀으로 나타내시는데 자신을 Đức Chúa Trời đã bày tỏ bản thân Ngài qua ngôi lời ạ. 네, 하나님의 자녀들이 하나님의 말씀을 가까이 하지 않는 것이죠. Nhưng mà con cái của Đức Chúa Trời thì là phải gần gũi với lời của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그리고 두 번째 기적은요. Và cái điều kỳ tích thứ hai là 이 하나님을 사랑한다고 하는데 전도하지 않는 겁니다. nói rằng là yêu thương Đức Chúa Trời nhưng lại không truyền giảng ạ. 그리고 세 번째는 Và điều thứ ba là 그렇게 말씀을 가까이 하지 않고 전도하지 않으면서도 하나님을 사랑한다라고 고백하는 것이죠. mặc dù không gần gũi với lời của Chúa cũng như không yêu thương, không truyền giảng nhưng mà lại nói rằng là yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 좀 우스운 이야기 같은데요. 현실입니다. Mặc dù đây có vẻ như là một câu chuyện cười nhưng mà đây là sự thật, thực tế ạ. 우리가 전도에 대해서 좀 생각을 해보면요. Nên là nếu như chúng ta thử suy nghĩ về vấn đề truyền giảng ạ. 우리는 다른 사람에 대한 이야기 정말 늦게까지 할 수 있습니다. Khi mà chúng ta nói chuyện về người khác thì chúng ta có thể nói chuyện thâu đêm suốt sáng được ạ. 또 내가 경험한 재밌는 것들 정말 다른 사람들에게 알려주려고 합니다. Hay là mình đã trải qua những cái gì đó nó vui thú vị thì mình cũng cho người khác biết. 정말 늦게까지 이야기할 수 있잖아요. Mình có thể nói chuyện với nhau đến tối muộn, đúng không ạ? 근데 예수님에 대해서는 얼마나 우리가 이야기하고 있습니까? Nhưng mà liệu rằng chúng ta đang nói chuyện nhiều như thế nào về Đức Chúa Giêsu ạ? 왜 우리는 예수님에 대해서 이야기하지 못하고 있는 걸까요? Tại sao chúng ta lại không nói chuyện nhiều với Đức Chúa Giêsu được ạ? 이렇게 감격적인 놀라운 복음을 어떻게 우리만 알고 있을 수 있을까요? Làm thế nào mà chỉ có mỗi mình chúng ta có thể biết về cái tin lành ân điển ngạc nhiên này được ạ? 우리 각자가 정말 생각해봐야 될 문제잖아요. Đây thực sự là vấn đề mà mỗi người trong chúng ta đều phải suy nghĩ ạ. 우린 복음을 알고 있는 사람들인데 Chúng ta là những người đang biết đến tin lành ạ. 이 말씀을 통해서요. 오늘 읽었던 본문을 통해서 알 수 있는 게 있습니다. Và thông qua câu kinh thánh chủ đề ngày hôm nay thì có điều mà chúng ta có thể đón nhận được ạ. 삭개오가 예수님을 찾아간 게 아닙니다. Không phải là Sa-chê đã đến tìm Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? 인자에 온 것은 Bởi con người đã đến ạ. 여기 인자는 예수님입니다. Con người ở đây chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 내가 온 것은 Đã đến ạ. 잃어버린 자를 찾아 구원하려 함이니라. Để tìm và cứu những kẻ bị hư mất ạ. 그러니까 삭개오가 예수님을 먼저 찾아간 게 아니라 Không phải là Sa-chê đã đến tìm Đức Chúa Giêsu trước ạ. 예수님이 삭개오를 찾아가셨습니다. Mà là Đức Chúa Giêsu đã đến tìm Sa-chê ạ. 여기 1절에 보시면요. Chúng ta nhìn vào câu 1 ở đây ạ. 예수께서 여리고로 들어 지나가시더라. Đức Chúa Giêsu vào Giê-ri-cô đi ngang qua thành phố ạ. 예수님께서 예루살렘에 십자가를 지러 올라가시는 길인데요. Bây giờ Đức Chúa Giêsu đang trên đường để đi đến Jerusalem ạ. 여리고에 들리셨습니다. Và Ngài đã ghé qua Giê-ri-cô ạ. 일부러 거기 가셨습니다. Ngài đã cố tình đi ngang qua Giê-ri-cô ạ. 예수님께서 만나야 할 사람이 있었거든요. Bởi vì có người mà Đức Chúa Giêsu muốn gặp ở đó ạ. 죄 가운데 고민하고 있는 사람이 있었거든요. Là cái người đang suy nghĩ và đang vấn vừng trong tội lỗi ạ. 삭개오였습니다. Đó chính là Sa-chê ạ. 예수님은 그 삭개오를 구원해 주시려고 Đức Chúa Giêsu định cứu vớt Sa-chê ạ. 일부러 여리고를 찾아가셨습니다. Nên là Ngài đã cố tình đi ngang qua Giê-ri-cô. 그냥 가신 게 아니고요. Không phải là Ngài cứ thế mà đi đâu ạ. 하늘 보좌를 버리시고 Mà là Ngài đã từ bỏ ngai vàng ở trên trời ạ. 이 땅에 오셔서 Và đến trái đất này, 삭개오를 찾아가셨어요. đến để tìm Sa-chê ạ. 예수님은 삭개오를 찾아가시려고 모든 걸 버리고 이 땅에 오신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian này, bỏ đi tất cả mọi thứ ở trên trời đến để tìm Sa-chê ạ. 영혼의 가치가 그렇게 중요하기 때문이에요. Bởi vì giá trị của một linh hồn nó quan trọng như vậy ạ. 자, 한번 생각을 해보겠습니다. Chúng ta hãy cùng nhau thử suy nghĩ ạ. 여러분의 지인이 여러분에게 5억 동을 빌렸어요. Giả sử như là 빌려줬어요. 아니, 빌려줬어요. giả sử như chúng ta cho người thân mượn 500 triệu ạ. 큰 돈이죠. Là một số tiền rất là lớn, đúng không 근데 이제 갚기로 약속한 날이 되었는데 ạ? Nhưng mà đã đến hạn mà người kia phải trả nợ rồi ạ. 그 사람이 갑자기 연락이 안 되는 거예요. Nhưng mà đột nhiên không liên lạc được với người đó ạ. 그래서 이제 이 사람이 어디 갔을까 이제 수소문해서 찾아봅니다. Để tìm hiểu xem là người đó đã đi đâu thì là người này cũng đã đi điều tra. 연락이 안 되니까요. Bởi vì là không liên lạc được. 근데 그 사람이 판시판산 근처 A 호텔에 있다라는 걸 알게 됐어요. Nhưng mà người này sau khi đi tìm hiểu ra thì biết rằng cái người đang mượn tiền mình đang ở trên cái khách sạn A ở trên Phan Xipang ạ. 그걸 알게 됐을 때 어떻게 하시겠습니까? Khi mà cái người cho mượn tiền này biết được rằng cái người mượn tiền mình đang ở đó thì là người này sẽ làm gì ạ? 찾아가겠죠. Sẽ đến đi tìm người đó, đúng không ạ? A 호텔에 찾아갈 겁니다. Sẽ đến khách sạn A để tìm ạ. 회사에 휴가 낼 거예요. Lúc này thì là phải xin nghỉ phép ở công ty. 무슨 일이 있어도 일단 그만두고 그 사람 찾아갈 겁니다. Cho dù là có chuyện gì ở nhà chăng nữa thì cũng bỏ hết lại để đi tìm cái người mượn tiền của mình.
그렇게 이제 돈이 중요하니까. Bởi vì sao? Bởi vì cái số tiền đó nó quan trọng như vậy. 돈을 찾아야 되니까요. Mình phải đến để nhận lại tiền ạ. 예수님이 이 땅에 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian này ạ. 만사를 제쳐놓고 이 땅에 오셨어요. Ngài đã 모든 일을 Ngài đã từ bỏ tất cả mọi ngai vàng của Ngài ạ. 이 세상에 오셨습니다. Và đã đến thế gian ạ. 왜요? Tại sao ạ? 무엇 때문에 오셨어요? Ngài đến đây vì cái gì ạ? 우리 때문에. Bởi vì chúng ta ạ. 영혼 때문입니다. Vì những linh hồn ạ. 우리 각자 때문에. Bởi vì từng chúng ta ạ. 하늘 보좌와 영광을 버리시고 이 땅에 오실 정도라면 Nếu như là đến cái mức mà Chúa đã phải từ bỏ tất cả mọi ngai vàng vinh hoa ở trên trời để xuống ạ. 예수님께서 이 영혼을 얼마나 귀하게 생각하시는 거예요. Thì đối với Đức Chúa Giêsu, Ngài coi trọng một linh hồn này quý giá đến biết bao nhiêu ạ. 예수님은 이 땅에 오셔서요 영혼에 관심이 있으셨습니다. Đức Chúa Giêsu khi Ngài đến thế gian này thì Ngài chỉ quan tâm về linh hồn thôi ạ. 사람들이요 예수님을 왕을 삼으려고 했어요. Con người thì ban đầu định tôn Đức Chúa Giêsu lên làm vua ạ. 유대인들이 예수님 처음 오셨을 때 환호했잖아요. Ban đầu khi Đức Chúa Giêsu đến Jerusalem thì những người Jerusalem đã hoan nghênh Ngài đúng không ạ? 와 능력의 왕이 오셨다. Thực sự là một vị vua có năng lực đã đến. 그래서 예수님을 왕으로 삼으려고 그랬는데 Và những người Jerusalem đã định tôn Ngài lên làm vua. 예수님 거절하셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu Ngài đã từ chối ạ. 예수님은 왕이 되려고 오신 게 아니었어요. Bởi vì Ngài đến đây không phải để được làm vua. 잃어버린 자를 찾아 구원하려고 오셨습니다. Bởi vì Ngài đến đây là để tìm những linh hồn bị đánh mất ạ. 예수님이 오신 목적은 영혼을 찾아오신 거거든요. Mục đích Đức Chúa Giêsu đến thế gian này là để tìm những linh hồn bị đánh mất ạ. 우리가 오옥동 때문에 모든 걸 제쳐주고 그 사람을 찾아간다면 Nếu như chúng ta vì 500 triệu mà bỏ đi tất cả mọi việc ở nhà để đi tìm cái đối phương mượn tiền ạ. 왕의 자리를 버리고 이 땅에 오신 그 예수님의 마음도 생각을 해봐야 됩니다. Thì chúng ta cũng phải suy nghĩ đến tấm lòng của người vua khi mà từ bỏ đi tất cả mọi ngai báu của mình ở trên trời để xuống đây ạ. 그러니까 영혼의 가치가 그렇게 중요한 겁니다. Bởi vì giá trị của một linh hồn nó quan trọng như vậy ạ. 여기 마태복음 16장 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Matthew đoạn 16 ạ. 마태복음 16장 Sách Matthew đoạn 16 ạ. câu 26 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 사람이 만일 온 천하를 얻고도 제 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? 사람이 무엇을 주고 제 목숨을 바꾸겠느냐? 여기 목숨은요 영혼입니다. Ở đây linh hồn chính là mạng sống ạ. 예, 베트남 성경은 번역이 잘 됐어요. Ở đây thì là Kinh Thánh Việt Nam đã phiên dịch ra rất là tốt ạ. 온 천하보다 귀중한 게 한 사람 영혼입니다. Một linh hồn quý giá hơn cả thiên hạ. 그렇죠? Đúng ạ. 하나님 보실 때요 온 천하 이 지구가 중요한 게 아닙니다. Khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì là cả thiên hạ này không quan trọng ạ. 지구 위에 살고 있는 영혼이 중요한 거죠. Mà là những linh hồn đang sống ở trên trái đất này mới quan trọng ạ. 하나님께서 영혼을 찾으러 이 땅에 오셨고 Đức Chúa Trời Ngài đã đến thế gian này để đi tìm những linh hồn đó. 그리고 그 영혼을 구원해 주시려고 지불하신 대가는 더욱 놀랍습니다. 예수님께서 영혼을 구원하시려고 지불하신 그 대가, 치르신 대가는 더 놀랍습니다. Và cái giá mà Đức Chúa Giêsu đã trả để cứu được những cái linh hồn này thì còn kinh ngạc hơn ạ. 네. 고린도전서 6장 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 6 ạ. 고린도전서 6장. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 6 ạ. câu 20 ạ. 고린도전서 6장 20절 같이 읽겠습니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 6 câu 20 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 신약성 cao. Sách Tân Ước trang 201 ạ. 20절 같이 한 번 더 읽어보겠습니다. đoạn 6 câu 20 chúng ta cùng nhau đọc thêm một lần. 값으로 산 것이 되었으니 그런즉 너희 몸으로 하나님께 영광을 돌리라. 예, 값으로 우리를 사셨대요. Ngài đã mua chúng ta bằng giá. 예수님께서 우리를 값을 주고 사신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã trả giá để mua chúng ta. 값을 주고 구원하신 겁니다. Ngài đã trả giá để cứu rỗi chúng ta. 그 값이 얼마입니까? Và cái giá đó cao bao nhiêu ạ? 예수님이 무엇을 주고 우리를 구원해 주셨죠? Đức Chúa Giêsu Ngài đã trả gì để cứu vớt chúng ta? 생명입니다. Đó chính là mạng sống ạ. 예수님의 생명이에요. Mạng sống của Đức Chúa Giêsu ạ. 모든 물건의 가치는 값으로 정해집니다. Mọi giá trị của đồ vật đó thì đều
được định qua giá cả của nó ạ. 10만 동짜리 그 물건은요, 그만한 10만 동의 가치가 있기 때문이에요. Cái việc mà chúng ta mua một món đồ với giá 100.000 có nghĩa rằng cái món đồ đó có giá trị là 100.000. 몇 억 동안은 외제차가 있습니다. Cũng có những cái xe nhập ngoại khoảng tầm mấy trăm triệu ạ. 몇십억 동안은 주택이 있어요. Hay là cũng có mấy cái căn nhà đẹp khoảng mấy tỷ ạ. 그만한 가치를 하기 때문입니다. Nghĩa là bởi vì những cái món đồ đó nó mang cái giá trị như vậy ạ. 가격은요, 그 가치를 말해주는 거예요. Cái số tiền thì nói lên cái giá trị của đồ vật đó ạ. 하나님께서 한 영혼을 구원하기 위해 지불하신 그 가치는요, Và cái giá mà Đức Chúa Giêsu đã trả cho giá trị của một linh hồn ạ. 예수님께서 우리를 구원해 주시기 위해서 지불하신 그 가치는 Và cái giá trị mà Đức Chúa Giêsu đã trả để cứu vớt linh hồn của chúng ta là 생명입니다. đó chính là sinh mạng của Ngài ạ. 하나님의 독생자예요. Sinh mạng của con độc nhất. 하나님께서 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài ạ. 뿐만 아니라 사도행전 20장에 보면 하나님께서요, 자기 피로 사신 교회다라고 하셨습니다. Không chỉ như vậy, ở trong sách Công vụ các sứ đồ thì có nói rằng là hội thánh mà Ngài đã mua bằng chính huyết của mình ạ. 뭘로 사셨다고요? Ngài đã mua bằng gì ạ? 자기 피요. Bằng chính huyết của Ngài ạ. 그러니까 우리를 구원하시기 위해 지불하신 그 가치가요, Nghĩa là cái giá trị mà Đức Chúa Giêsu đã trả cho chúng ta ạ. 독생자의 생명이고 Đó chính là sinh mạng của con độc nhất của Ngài 하나님의 생명입니다. và sinh mạng của Đức Chúa Trời nữa. 그만큼 우리 영혼을 귀하게 생각하신 거예요. Nghĩa là Ngài coi giá trị linh hồn của một người quan trọng như vậy ạ. 한 영혼의 가치가 그렇게 대단한 겁니다. Nghĩa là giá trị của một linh hồn nó đáng giá cao như vậy ạ. 만약에요, 하나님이 양을 죽여서 우리를 구원하셨다면 Giả sử nếu như Đức Chúa Trời dùng mạng sống của một con cừu để cứu vớt chúng ta ạ, 우리가 그렇게 감사하지 않을 겁니다. thì có lẽ rằng chúng ta sẽ không cảm tạ Đức Chúa Trời như vậy đâu ạ. 하나님께서 개를 죽여서 우리를 구원하셨다면요, Giả sử như Đức Chúa Trời đã dùng mạng sống của một con cún để cứu vớt chúng ta ạ, 얼마나 감사한지 모를 거예요. thì chúng ta chắc là cũng sẽ không biết cảm tạ Ngài như 근데 nào ạ. 우리를 구원하시기 위해 하나님이 지불하신 가치는 Nhưng mà cái giá trị mà Ngài đã trả để cứu vớt chúng ta là 그분의 생명이었습니다. đó chính là mạng sống của Ngài ạ, chính mạng sống của Ngài ạ. 예수님의 생명이에요. Chính là mạng sống của Đức Chúa Giêsu ạ, 피요. là máu ạ. 얼마나 우리를 사랑하신다는 거예요. Vậy thì Ngài yêu thương chúng ta biết bao nhiêu ạ. 어떤 사람이 애완견을 기르고 있었습니다. Có một người thì đã nuôi một con cún ạ. 네. 애완견 개를 길렀는데요. Đại khái là có một con cún ạ, trùng loại gì ấy. 근데 개가 좀 아파 보이는 거예요. Nhưng mà cái con cún đó thì nhìn nó hơi bị ốm yếu ạ. 동물병원에 데려갔습니다. Lần này thì là người chủ đã dẫn con cún của mình để đi đến bệnh viện thú cưng ạ. 의사가 개를 진단을 해보더니 Sau khi mà bác sĩ chuẩn đoán cho con cún này 개가 암에 걸렸다는 거예요. thì là con cún này mắc bệnh ung thư ạ. 치료비를 내야 되는데 수술비를 Bây giờ thì là phải trả tiền chi phí phẫu thuật cho con này ạ. 5억 동이래요. 500 triệu ạ. 형제자매님들, 내 개가 그러면 5억 동 내실 거예요? Nếu như con cún của các anh chị em mà mắc bệnh như vậy thì mọi người sẽ trả ra 500 triệu để cứu con cún này không ạ? 미안하지만 못 냅니다. Mặc dù hơi xin lỗi con cún nhưng mà chắc là không trả được ạ. 개가 그 정도 가치는 안 하거든요. Bởi vì sao con cún không có giá trị quan trọng như vậy ạ? 아마 개가 죽기 전까지 잘 돌봐주긴 할 거예요. Chắc là cho đến khi mà con cún đó nó chết đi thì là người chủ sẽ chăm sóc tốt cho con cún đó. 근데 5억 동까지 주긴 좀 그렇죠. Nhưng mà nếu mà phải trả ra 500 triệu để cứu thì nó cũng hơi nan giải ạ. 근데 아들이 또 어느 날 아프기 시작한 겁니다. Nhưng mà một ngày kia thì là bỗng nhiên con trai của người này bị ốm ạ. 병원에 데려가 봤어요. Lần này thì là dẫn con trai đi khám 진단을 받아보니까 và được bác sĩ chẩn đoán là 암이래요. mắc ung thư ạ. 수술 안 하면 죽는데요. Nếu như mà không phẫu thuật thì sẽ chết ạ. 수술비가 10억 동입니다. Chi phí phẫu thuật là 1 tỷ ạ. 어떻게 하실 겁니까? Vậy thì lúc này người này sẽ làm thế nào ạ? 여러분이라면 어떻게 하실래요? Nếu như là mọi người ở đây thì mọi người sẽ làm như nào ạ? 집을 팔아서라도 10억 동 만듭니다. Có lẽ chắc là mọi người bán cả nhà đi để làm sao kiếm được 1 tỷ ạ. 내 아들은 10억 동보다 더 귀한 거잖아요. Bởi vì sao so với 1 tỷ đó thì con trai của mình còn quan trọng hơn ạ. 부모님들은 아실 거예요. Nếu mà là bố mẹ thì sẽ hiểu được ạ. 그러니까요, 하나님께서 우리를 위해 어떤 가치를 지불하셨는가? Vậy thì Đức Chúa Trời đã trả cái giá nào vì chúng ta ạ? 그러니까 얼마나 우리를 귀하게 생각하신다는 거예요. Nghĩa là Ngài đã coi trọng chúng ta quý giá biết bao nhiêu trước mặt Ngài ạ. 한 영혼을. Một linh hồn ạ. 예수님께서 피를 주고 우리를 사신 겁니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã trả máu của Ngài để cứu vớt một linh hồn ạ. 근데 우리 한번 생각을 해보죠. Nhưng mà chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ ạ. 내가 나를 바라볼 때, 내가 나를 볼 때, Khi mà mình nhìn lại vào bản thân mình ạ, 내가 그렇게 귀한 존재입니까? mình thấy rằng là mình có phải là cái sự tồn tại quý giá như vậy không ạ? 내가 정말 그렇게 가치 있는 사람이라고
생각을 하신가요? Mình thực sự suy nghĩ rằng là mình là một người có giá trị cao như vậy hay sao ạ? 때로는 우리가 너무 초라하게 보일 때도 있잖아요. Cũng có những lúc mà chúng ta nhìn nó hơi ngu xuẩn một chút ạ. 근데 하나님은 그렇게 안 보셔요. Nhưng mà khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì Ngài không thấy như vậy ạ. 정말 이 광대한 우주에 살고 있습니다, 우리가. Chúng ta thực sự đang sống ở trong cái vũ trụ bao la rộng 이 lớn này ạ. 광대한 우주에서 지구는요 정말 모래보다 작을 거예요. Và so với cái vũ trụ bao la rộng lớn thì trái đất của chúng ta chỉ là một hạt cát thôi ạ. 그 지구에 붙어 살고 있는 우리는요 모래보다 더 작은 존재입니다. Và so với cái trái đất này mà những cái con người chúng ta đang sống thì con người chúng ta cũng chỉ như một hạt cát thôi ạ. 내가 나를 봐도 그렇게 대단한 게 없는데 Nghĩa là khi mà mình nhìn lại vào bản thân mình cũng thấy rằng 하나님은 얼마나 우리를 귀하게 생각하신다는 mình không là cái gì cả, nhưng mà khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào chúng ta thì Ngài thấy chúng ta giá trị biết bao ạ. 예수님이 목숨을 주셨잖아요. Bởi vì Ngài đã trả cái mạng sống của Đức Chúa Giêsu ạ. 시편 8편입니다. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 8 ạ. 시편 8편 Thi Thiên đoạn 8 ạ. (4절) Thi Thiên đoạn 8 câu 4 ạ. Trang 600 ạ. Ở đầu sách ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 사람이 무엇이간데 주께서 저를 생각하시며 인자가 무엇이간데 주께서 저를 권고하시나이까. 우리의 기도입니다. Đây là lời cầu nguyện của chúng ta ạ. 하나님 제가 과연 뭔데 Loài người là gì ạ? 저를 이렇게까지 생각해 주십니까? Mà tại sao Chúa lại nhớ đến chúng con như này ạ? 저라는 사람이 뭐라고 Người như con thì là cái gì ạ? 저를 이렇게 돌봐주십니까? Mà tại sao Ngài lại quan tâm con như thế này ạ? 저 같은 사람을. Một người giống như con ạ. 우리 기도입니다. Đây chính là lời cầu nguyện của chúng ta ạ. 예수님이요 우리 구원해 주시려고 자기 생명을 주셨어요. Đức Chúa Trời, Ngài vì muốn cứu dỗi chúng ta mà Ngài đã phải trả cả sinh mạng của Ngài ạ. 그럼 또 한번 생각을 해볼 수 있습니다, 우리가. Thế nên là chúng ta cũng có thể thử suy nghĩ ạ. 왜 하나님께서, 왜 예수님께서 그렇게 큰 가치를 지불하셨을까? Tại sao Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu lại phải trả một cái giá cao như vậy ạ? 물론 우리 영혼의 가치가 그렇게 크고요. Mặc dù là linh hồn của chúng ta cũng có giá trị lớn như vậy ạ. 그리고 우리가 하나님의 형상으로 지음 받았거든요. Bởi vì sao? Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài đã sáng tạo chúng ta theo hình ảnh của Ngài ạ. 우리는 하나님의 형상으로 지음 받은 존재입니다. Chúng ta là những tạo vật được sáng tạo ra theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 아버지가 자식을 귀하게 여기는 것처럼, Giống như việc người cha coi trọng con trai của mình ạ. 어머니가 자식을 사랑하는 것처럼, Giống như việc người mẹ yêu thương con cái của mình ạ. 하나님의 사랑의 대상으로 창조된 사람들이 우리예요. Cái đối tượng mà Đức Chúa Trời tạo ra để yêu thương đó chính là chúng ta ạ. 하나님이 자기 형상으로 우리를 창조하셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đã sáng tạo con người theo hình ảnh của Ngài ạ. 그래서요, 사람은 하나님 볼 때 존귀한 자들입니다. Vì thế nên là con người khi mà được Đức Chúa Trời nhìn vào thì là một tạo vật quý giá. 나는 여호와 보시기에 존귀한 자라. Tôi được coi trọng dưới mắt Đức Giê-hô-va. 하나님의 형상으로 지음 받았거든요. Bởi vì chúng ta được sáng tạo lên theo hình ảnh của Ngài ạ. 그 자체만으로도 너무 귀한 겁니다. Chỉ bởi vì một cái đó thôi cũng là một điều quý giá rồi ạ. 하나님 보실 때. Khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào ạ. 반에 어떤 학생이 있습니다. Ở trong lớp thì là có một cậu học sinh như này ạ. 친구들에게 인기가 없어요. Bạn bè thì là không thích bạn này lắm. 그렇게 잘생긴 것도 아니고 Nhìn cũng không có đẹp đẽ gì. 공부를 잘하는 것도 아니에요. Cũng không phải học giỏi gì. 성격이 그렇게 좋지도 않습니다. Xong rồi tính cách cũng không tốt lắm. 키도 작고요. Xong cũng lùn nữa. 말썽을 피우고. Xong rồi cũng hay nghịch ngợm. 성적은 늘 하위권이에요. Và thậm chí là tính cách thì cũng hơi quái quái ạ. 친구들은 별로 좋아하지 않아요. Nên là những người bạn xung quanh thì gần như không thích bạn này lắm. 근데 그 아이가요. Nhưng mà người bạn học sinh đó. 집에서는 3대 독자입니다. Bạn học sinh đó thì chính là con trai độc nhất của gia đình đời thứ ba ạ. 집에서는요 엄청 사랑받는 존재예요. Nghĩa là sao? Nghĩa là bạn ý ở nhà thì là một người được nhận rất là nhiều sự yêu thương ạ. 부모님에게는. Ở bố mẹ yêu thương ạ. 하나님이 우리를 그렇게 사랑하신 이유는요. Cái lý do mà Đức Chúa Trời thực sự yêu thương chúng ta như vậy. 하나님께서 예수님을 보내셔서 우리를 구원해 주신 이유는 cái lý do mà Đức Chúa Trời đã cử Đức Chúa Giêsu đến thế gian này để cứu vớt chúng ta. 우리가 하나님의 형상으로 지음 받은 사람들입니다. Bởi vì chúng ta là những tạo vật được sáng tạo ra theo hình ảnh của Ngài ạ. 하나님이 우리를 그렇게 귀하게 보시는 거예요. Nghĩa là Đức Chúa Trời nhìn chúng ta vào quan trọng như vậy ạ. 사람들은 잘 모르죠. Con người thì không biết rõ đúng không ạ? 하나님 보실 때 한 영혼이 그렇게 귀하다는 겁니다. Nhưng mà khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì một con người, một linh hồn có giá trị lớn như vậy ạ. 또 예수님께서 한 영혼을 위해 그 생명을 주신 이유는요. Và cái lý do mà Đức Chúa Trời đã trả một cái giá cao như vậy vì một linh hồn là 지옥이 있기 때문입니다. bởi vì có địa ngục ạ. 지옥이 있습니다. Có địa ngục ạ.
하나님과 예수님은 아시잖아요. Đức Chúa Trời và Đức Chúa Giêsu thì biết đúng không? 구원받지 못하면 지옥에 간다라는 거예요. Nếu như không nhận được sự cứu rỗi thì sẽ về địa ngục ạ. 예를 들어서 Ví dụ ạ, 한 집의 아들이 이제 죄를 지었습니다. ví dụ là con trai của một gia đình thì đã mắc tội 근데 이제 재판을 하잖아요. và bây giờ thì là bị người ta phán xét ạ. 재판이 끝나면 형벌을 받는데 Và sau khi mà bị xét xử xong thì là sẽ phải nhận hình phạt. 아무래도 분위기가 아들이 사형을 당할 분위기예요. Dù sao đi nữa thì là cái bầu không khí đó là cái người con trai này dễ là bị kết án tử hình ạ. 살인을 했거든요. Bởi vì người này mắc tội giết người ạ. 부모님이 그걸 안다면 Nếu như bố mẹ mà biết được chuyện này ạ 어떻게 할까요? thì bố mẹ sẽ làm gì ạ? 그 어떤 수단 방법을 동원하더라도 애가 사형 안 받게 할 겁니다. Thì cho dù phải trả bằng cái giá nào đi chăng nữa thì cũng tuyệt đối không để cho con mình bị kết án tử hình, đúng không ạ? 아들 사형 안 받게 하려고요. 모든 수단 방법을 다 동원할 거예요. Để cho con của mình không bị kết án tử hình như thế thì là cho dù phải trả giá nào đi nữa thì cũng tìm cách ạ. 그러겠죠? Đúng ạ. 어떤 대가를 지불하더라도 치르더라도 내 아들 사형 안 당하게 하려고 할 겁니다. Cho dù là phải trả cái giá nào đi chăng nữa thì miễn sao con của mình không bị tử hình là được ạ. 지옥이 있어요. Có địa ngục ạ. 하나님께서 왜 예수님을 이 땅에 보내셨냐면요. Tại sao Đức Chúa Trời đã cử Đức Chúa Giêsu đến thế gian này ạ? 지옥이 있기 때문입니다. Bởi vì là có địa ngục ạ. 보내주신 이유는 더 많습니다. Đương nhiên là cái lý do mà Chúa muốn cứu rỗi chúng ta thì rất là nhiều. 근데 그 중에 하나가요. 지옥이 있기 때문이에요. Nhưng một trong những cái lý do đó là bởi vì có địa ngục ạ. 생각해 보십시오. Nên là chúng ta cùng thử suy nghĩ ạ. 하나님의 형상을 닮은 영혼이 지옥에 간다면 Nếu như cái linh hồn giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời mà phải trở về địa ngục ạ, 하나님 보실 때는 얼마나 큰 슬픔이겠어요. thì Đức Chúa Trời nhìn vào Ngài sẽ buồn biết bao nhiêu ạ. 에스겔 33장 찾겠습니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Ê-xê-chiên đoạn 33 ạ. 11절. Ê-xê-chiên đoạn 33 câu 10. 에스겔 33장 11절입니다. Câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 주 여호와의 말씀에 나의 삶을 두고 맹세하노니 나는 악인의 죽는 것을 기뻐하지 아니하고 악인이 그 길에서 돌이켜 떠나서 사는 것을 기뻐하노라. 이스라엘 족속아 돌이키고 돌이키라. 너희 악한 길에서 떠나라. 어찌 죽고자 하느냐 하셨다 하라. 하나님 말씀입니다. Đây chính là lời của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 마음을 우리가 엿볼 수 있죠. Chúng ta có thể nhìn thấy tấm lòng của Đức Chúa Trời, đúng không? 악인이 죽는 걸 기뻐하지 않는다. Ta không vui về sự chết của kẻ dữ ạ. 네. 그리고 악인이 그 길에서 떠나서 사는 것, 회개하는 것, 돌이키는 걸 기뻐한다. Nhưng vui vì nó từ bỏ đường lối mình và được sống ạ. 하나님은 모든 사람이 구원받길 원하셔요. Đức Chúa Trời là đấng muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi ạ. 한 사람이라도 지옥 가는 거 원하시지 않습니다. Ngài không hề muốn cho dù chỉ là một người thôi phải trở về địa ngục 그래서 ạ. 독생자를 주셨어요. Vì thế nên Ngài đã ban cho con một của mình ạ. 예수님이 세상 모든 사람의 죄를 지고 가셨습니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã mang tất cả tội lỗi của thế gian này đi ạ. 그런데요, 우리만 중요한 게 아닙니다. Nhưng mà không phải chỉ mỗi mình chúng ta là quan trọng đâu ạ. 모든 영혼이 하나님 앞에 그렇게 중요해요. Mà là tất cả các linh hồn khi đứng trước mặt Chúa đều quan trọng như vậy ạ. 구원받지 않은 우리 아버지, Người bố chưa nhận được sự cứu rỗi của mình ạ. 우리 어머니, Mẹ của mình ạ. 구원받지 않은 내 아내, Người vợ chưa nhận được sự cứu rỗi của mình. 구원받지 않은 내 딸, Người con gái chưa nhận sự cứu rỗi của 내 mình ạ. 아들, Con trai của mình ạ. 언니, Chị ạ. 오빠, Anh trai ạ. 새언니, Chị dâu ạ. 하나님 앞에 다 귀한 영혼들이에요. Tất cả những linh hồn đó đứng trước mặt Chúa đều là những linh hồn quý giá. 하나님의 그들을 위해서도 예수님을 보내주신 겁니다. Đức Chúa Trời cũng đã vì những cái linh hồn đó mà cử Đức Chúa Giêsu đến thế gian này ạ. 모든 영혼이 다 귀한 거예요. Nghĩa là tất cả mọi linh hồn đều quý giá. 그래서 그 하나님의 사랑을 깨닫고 Vì thế nên là những cái người mà đã nhận biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời 이 ạ, 구원의 은혜를 보답하려는 사람들은 và những người mà sống định báo đáp lại ân huệ của Chúa, 다른 사람들이 구원받는데 수고하고 희생을 합니다. thì những người này vất vả và hy sinh để những linh hồn khác được nhận được sự cứu rỗi ạ. 너무 감사하거든요. Đây là một cái điều rất đáng cảm ơn ạ. 한국에 양화진이라는 곳이 있습니다. Ở Hàn Quốc có một khu vực tên là Yanghwachin ạ. 예전에 한국도 이제 불교, 유교 이런 문화가 아주 가득 찼을 때였어요. 옛날에.
Ngày xưa thì ở Hàn Quốc cũng là tất cả thì gần như là theo đạo Phật với cả đạo gì? 유교. Nho giáo ạ. 근데 그때요, 미국이라든지 이런 서양에 있는 선교사들이 한국에 와서 복음을 전했습니다. Nhưng mà ở thời đó thì là có những nhà truyền giáo ở Mỹ đã đến Hàn Quốc để đi truyền giáo ạ. 그분들이 돌아가시고 묻힌 곳이 양화진이에요. Cái nơi mà những nhà truyền giáo đó bị chôn đó chính là khu vực Giang Hoa Chin ạ. 근데 그분들이요, 자기 나라에 살았으면 편하게 살 수 있었습니다. Nếu như những nhà truyền giáo đó mà sống ở đất nước của mình ạ, thì có lẽ là sống một đời sống rất là ấm no hạnh phúc. 가족들하고 행복하게 살 수 있었어요. Có lẽ là đã sống hạnh phúc với gia đình của mình. 더 좋은 환경에서. Ở trong cái môi trường tốt hơn ạ. 더 행복하게. Sống hạnh phúc hơn ạ. 근데 그걸 다 버리고 그 당시에 가장 못 사는 나라 한국에 왔던 겁니다. Nhưng mà những nhà truyền giáo đó đã từ bỏ tất cả mọi thứ tiện lợi ở đất nước của mình mà đến Hàn Quốc. Hàn Quốc thời đó thì là một đất nước rất là nghèo nàn và lạc hậu ạ. 이 복음을 전하려고요. Để truyền giao cái tin lành này ạ. 그분들이 한국에 와서 자녀를 낳잖아요. Và những nhà truyền giáo đó đến Hàn Quốc và sinh con ở đó ạ. 그럼 애들이 태어난 지 얼마 안 돼서 죽어요. Và những người con này thì sinh ra chưa được bao lâu thôi đã bị giết chết ạ. 그 당시 한국이요, 그렇게 환경이 좋은 곳이 아니었습니다. Không phải bị giết chết mà bị chết ạ. Và bởi vì thời đó thì là ở Hàn Quốc không phải là một cái đất nước phát triển, không có rất là nhiều nàn lạc hậu. 그리고 병에 걸렸다 그래도 치료해 줄 수 있는 그런 의료 기술이 발달한 것도 아니었어요. Thậm chí vào thời đó mặc dù là mắc bệnh ạ, nhưng mà cái kỹ thuật y tế nó cũng chưa phát triển đến nỗi mà có thể chữa được cái bệnh đó ạ. 그러니까 선교사들의 첫째 아들이 죽고. Thế nên là những người thân gia đình của những nhà truyền giáo đó cũng đã bị chết. 첫째 아들, 첫째 아들. Người con trai cả của nhà truyền giáo đó cũng đã bị chết ạ. 또 둘째 아들이 죽어요. Xong rồi người con trai thứ hai cũng bị chết ạ. 그래도 한국에 있었습니다. Nhưng mà cho dù vậy thì nhà truyền giáo này vẫn đã ở Hàn Quốc ạ. 우리가 생각을 해보죠. Nên là chúng ta cùng thử suy nghĩ xem ạ. 내 사랑하는 첫째 아들이 죽었다면 Nếu như người con trai đầu tiên của chúng ta mà bị chết đi ạ, 충격이 아니었겠어요? thì chẳng nhẽ mọi người không bị sốc hay sao ạ? 그리고 둘째 아들이 병에 걸렸으면 Nếu như là người con thứ hai cũng bị bệnh này ạ, 미국 돌아가서 치료시키면 삽니다. thì có lẽ rằng là sẽ quay trở về Mỹ để chữa bệnh cho con trai của mình ạ. 그런 마음이 없었겠습니까? Liệu rằng không có cái tấm lòng như vậy hay sao ạ? 근데 안 한 거거든요. Nhưng mà nhà truyền giáo lại không làm vậy ạ. 왜요? Bởi vì sao ạ? 복음을 전하려고. Vì truyền giao tin lành ạ. 한국 사람들에게. Vì truyền giao cho những người Hàn Quốc ạ. 그러니까 그 당시 선교사들은요, 자식이 죽어도 고국에 돌아갈 수 없는 겁니다. Và ở thời đó thì cho dù là con cái của những nhà truyền giáo này có bị chết đi chăng nữa thì những nhà truyền giáo này cũng không quay trở về đất nước của mình ạ. 그분들의 묘지가 양화진이라는 곳에 있어요. Và ngôi mộ của những nhà truyền giáo này thì là ở khu vực Giang Hoa Chin ạ. 그분들은 이런 말을 했습니다. Và những nhà truyền giáo này đã có cái câu nói này ạ. 저는 조선을 포기할 수 없습니다. Tôi tuyệt đối không thể từ bỏ Choson được ạ. 그 당시 이제 한국이 조선이었거든요, 예전에. Tên ngày xưa của đất nước Hàn Quốc tính là Choson ạ. 이제 뭐 지우띠엔이라고 하죠. Chúng ta gọi là Triều Tiên đúng không? 어떤 분은 내게 1000개의 목숨이 있다면 조선을 위해 바치겠다라고 한 분도 있어요. 1000개. Nếu như là tôi có 1000 cái mạng thì là tôi cũng sẽ chôn hết cả 1000 cái mạng của mình ở đất nước Triều Tiên này ạ. 그분이 루비 캔드릭이란 분인데 Có một người tên là Ruby Ket như thế ạ. 젊은 나이에 돌아가셨습니다. Người này thì đã qua đời ở độ tuổi còn trẻ ạ. 한국에서. Ở Hàn Quốc ạ. 복음 전하기 위해 오셨다가. Người này đã đến Hàn Quốc để truyền giao tin lành ạ. 그분이 죽기 전에 어머니에게 쓴 편지가 있는데 제가 읽어드릴게요. Và có một bức thư mà người phụ nữ này đã gửi cho mẹ của mình trước khi chết ạ. Thầy xin phép đọc ạ. 어머니, 제가 이곳 조선 땅에 오기 전에 집에 뜰에 심었던 꽃들이 활짝 피었다라는 소식을 들었을 때 Mẹ ơi, con nghe tin rằng những bông hoa con trồng ở trong sân nhà trước khi con đến Triều Tiên đã nở rộ. 그날은 오직 하루 종일 집 생각만 했어요. Con đã nghĩ về cả nhà ngày hôm nay. 어머니, 이곳 조선은 참 아름다운 곳입니다. Mẹ ơi, Triều Tiên thực sự là một đất nước rất là đẹp. 모두들 하나님을 닮은 사람들 같아요. Tất cả họ đều trông giống như Đức Chúa Trời vậy. 선한 마음이 있고 Nếu như truyền giảng bằng tấm lòng, 복음에 대한 열정을 보면 아마 10년이 지나면 이곳은 주님의 사람들로 넘치는 곳이 될 것 같습니다. nếu như truyền giảng nhiệt huyết tin lành bằng tấm lòng nhân hậu, sốt sắng thì có lẽ 10 năm sau, nơi này sẽ tràn ngập những con người của Chúa. 복음을 듣기 위해 20km가 넘는 길을 맨발로 걸어오는 아이들을 보았을 때 Khi con nhìn thấy một em bé đi bộ bằng chân đất ở hơn 20 km để đến nghe tin lành, 그 아이들 안에 있는 하나님의 사랑 때문에 오히려 위로를 받았어요, 어머니. thì ngược lại con đã nhận được sự an ủi bởi tình yêu thương của Đức Chúa Trời ở trong người em bé đó. 어머니, 오늘 밤은 유난히 고향으로 돌아가고 싶어요. Mẹ ơi, đêm nay Yunai cũng muốn được trở về quê. 외국인을 죽이고
Vì tin đồn nghe giết người nước ngoài ạ. 기독교를 증오한다는 소문 때문에 Và ghét những người theo đạo Thiên Chúa. 부두에서 저를 끝까지 말리셨던 어머니의 얼굴이 자꾸 제 눈앞을 어른거립니다. Thì khuôn mặt của mẹ luôn luôn ngăn con khi con ở bến tàu cứ xuất hiện chập chờn ở trong trước mắt con. 어머니, Mẹ ơi, 이 편지가 마지막이 될 수도 있을 것 같아요. có lẽ bức thư này cũng là bức thư cuối cùng mà con gửi cho mẹ. 그런데 저는 이곳에서 작은 씨앗이 되기로 결심했습니다. Nhưng mà con đã quyết định con sẽ trở thành một hạt giống nhỏ ở nơi đây. 제가 씨앗이 돼서 이 땅에 묻히게 되었을 때 Khi con trở thành một hạt giống và được chôn vùi ở trong mảnh đất này, 아마 하나님의 시간이 되면 có lẽ khi thời điểm của Chúa đến 조선 땅에는 많은 꽃들이 피고 thì sẽ có nhiều bông hoa ở trên mảnh đất chôn sơn hơn 그들도 여러 나라에서 씨앗이 될 겁니다. và sẽ trở thành nhiều hạt giống ở nhiều quốc gia khác nữa. 저는 이 땅에 저의 심장을 묻겠습니다. Con xin chôn chặt trái tim của mình ở mảnh đất này. 어머니, 근데 이건 조선에 대한 제 열정이 아니라 Nhưng mà đây không phải là nhiệt huyết của con đối với Triều Tiên đâu mẹ ạ. 하나님의 열정, 조선을 향한 하나님의 열정이라는 걸 알게 되었어요. Mà con biết rằng Chúa có một tình yêu thương mãnh liệt đối với Triều Tiên. 어머니 사랑해요. Mẹ ơi, con yêu mẹ. 네, 그런 편지인데요. Người phụ nữ này đã viết một bức thư như thế cho mẹ của mình ạ. 그분이 조선에 왔을 때 하나님을 믿는 사람이 거의 없었습니다. Khi mà người phụ nữ này đến Triều Tiên thì là ở Triều Tiên gần như là không có nhiều người tin vào Chúa. 근데 지금 한국에 하나님을 믿는 사람들이 많잖아요. Nhưng mà bây giờ ở Hàn Quốc thì lại có rất là nhiều người tin vào Đức Chúa Trời. 구원받은 사람들이 많지 않습니까? Có rất là nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi không ạ? 지금은요, 해외 선교사를 보내는 나라, 가장 많이 보내는 나라 2위가 한국입니다. Ở bây giờ ở trên thế giới là cái đất nước thứ hai cử đi nhiều nhà truyền giảng ở trên thế giới nhất, đó chính là đất nước Hàn Quốc ạ. 어떻게 복음이 그렇게 활발히 전해질 수 있었을까요? Liệu rằng họ đã làm như nào để có thể truyền bá tin lành một cách nhiệt huyết như thế được ạ? 그분들의 수고와 희생이 있었기 때문입니다. Bởi vì sao? Bởi vì có sự hy sinh và vất vả của những người trước ạ. 가족을 버리고 왔어요. Họ đã bỏ gia đình của mình để đến ạ. 가족이 안 보고 싶었겠습니까? Họ cũng sẽ nhớ gia đình của mình đúng không ạ? 근데 복음 때문에 온 거예요. Nhưng mà họ đã đến bởi vì tin lành ạ. 우리는 빚진 자입니다. Bởi vì chúng ta thì là những người mắc nợ ạ. 우리는 복음을 위해 수고하고 희생하신 분들에게 너무 많은 빚을 졌어요. Chúng ta thực sự đã mắc nợ rất là nhiều người, những người mà đã hy sinh vất vả vì tin lành. 로마서 찾겠습니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Roma. 로마서 8장 Sách Roma đoạn 8 ạ. 12절. Câu 12. 로마서 8장 12절. Sách Roma đoạn 8 câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 그러므로 형제들아 우리가 빚진 자로 돼 육신에게 져서 육신대로 살 것이 아니니라. 예, 우리는 빚진 자입니다. Chúng ta là những người mắc nợ ạ. 뭐한 자라고요? Chúng ta là những người gì ạ? 우리가 어떤 사람들입니까? Chúng ta là những người như thế nào ạ? 빚진 사람들입니다. Chúng ta là những người mắc nợ ạ. 누구에게 빚을 졌습니까? Chúng ta đã mắc nợ ai ạ? 나라는 사람이 구원받기까지 어떤 사람들이 어떤 희생을 하셨습니까? Liệu rằng quốc gia thì đã phải hy sinh vất vả như nào để cho những linh hồn được cứu rỗi ạ? 먼저요, 우리는 예수님께 빚을 졌습니다. Đầu tiên ạ thì là chúng ta là những người mắc nợ Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 우리를 구원해 주시려고 십자가에 돌아가셨어요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu vì muốn cứu rỗi chúng ta nên Ngài đã từ bỏ mạng sống của mình. 예수님이 십자가에서 피를 흘리지 않으셨다면 Nếu như huyết của Đức Chúa Giêsu không chảy ở trên thập tự 우리는 giá 구원 못 받았습니다. thì chúng ta đã không nhận được sự cứu rỗi ạ. 우린 예수님께 빚을 졌고 Chúng ta đã mắc nợ Đức Chúa Giêsu ạ. 그 빚을 갚아야죠. Và chúng ta phải trả cái món nợ này đúng không ạ? 예수님께서 만약에 우리가 예수님께 물어본다면요. Giả sử nếu như chúng ta hỏi Đức Chúa Giêsu ạ. 주님, 제가 이 빚을 어떻게 갚을까요? 물어본다면 Nếu như chúng ta thử hỏi Chúa rằng Chúa ơi, làm thế nào để con có thể trả được cái món nợ này cho Ngài? 예수님이 뭐라고 대답하실까요? Thì liệu rằng Đức Chúa Giêsu sẽ trả lời như thế nào ạ? 그래? 그럼 매달 1,000만 동씩 내라. Thế á? Thế thì hàng tháng hãy trả cho ta 10 triệu đây. 라고 하실까요? Liệu rằng Chúa có nói như vậy hay không ạ? 매일 새벽 기도해라 하실까요? Hay rằng Chúa có nói rằng là hàng sáng hãy cầu nguyện vào sáng sớm không ạ? 아닙니다. Chúa không nói như vậy ạ. 너 진짜로 빚 갚고 싶니? Con thực sự muốn trả nợ hay sao? 그러면 전도해라. Vậy thì hãy truyền giảng ạ. 그게 내 소원이다. Đó chính là ước muốn của ta. 네 아버지가 구원받는 게 내 소원이고 Ước muốn của ta là bố của con nhận được sự cứu rỗi. 내 어머니가 구원받는 게 내 소원이고 Ước muốn của ta là mẹ của con được nhận được sự 내 cứu rỗi. 아내가 구원받는 게 내 소원이고 Ước muốn của ta là vợ của con nhận được sự cứu rỗi. 내 언니 오빠가 구원받는 게 내 소원이다. Ước muốn của ta là anh trai chị gái của con đều nhận được sự cứu rỗi. 빚을 갚고 싶니? Con thực sự muốn trả nợ sao? 전도해라. Vậy thì hãy truyền giảng.
근데 생각해 보면 그게 우리 소원이잖아요. Nhưng mà suy nghĩ ngược lại thì là đó cũng là cái ước muốn của chúng ta. 우리 아버지 구원받는 게 내 소원이잖아요. Cái ước muốn của chúng ta cũng là muốn bố của mình được nhận sự cứu rỗi. 우리 어머니 구원받는 게 소원이잖아요. Cũng muốn rằng là mẹ của mình nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리 형, 오빠, 언니, 누나가 구원받는 게 우리 소원이잖아요. Cũng muốn anh trai chị gái các em của mình đều nhận sự cứu rỗi đúng không ạ? 그러니까 주님의 빚을 갚는다고 하는 게 결국 우리 소원인 겁니다. Cái việc mà chúng ta trả nợ cho Đức Chúa Giêsu đó cũng chính là việc mà chúng ta thực hiện cái ước muốn của mình ạ. 예수님께 빚을 갚는 방법이 뭐냐면요. Cái phương pháp mà chúng ta có thể trả nợ được cho Chúa là 전도하는 겁니다. đó chính là truyền giảng ạ. 우리가 예수님께 지금 여쭤보면 분명히 그렇게 대답하실 거예요. Có lẽ rằng là khi mà Chúa mà hỏi chắc là chúng ta hỏi Chúa. Khi mà chúng ta hỏi Chúa thì chắc là Chúa sẽ trả lời như thế này ạ. 전도해라. Con hãy truyền giảng. 그게 내 소원이다. Đó bởi vì đó chính là ước muốn của ta. 로마서 1장을 찾겠습니다. Chúng ta cùng một sách Roma đoạn 1 ạ. Câu 14 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 헬라인이나 야만이나 지혜 있는 자나 어리석은 자에게 다 내가 빚진 자라. 사도 바울의 간증입니다. Đây chính là lời làm chứng của 나는 của 빚을 sứ 많이 đồ 졌다. Phaolô ạ. Tôi là người mắc nợ ạ. 돈을 빚진 게 아니고요. Không phải tôi mắc nợ tiền ạ, 복음에 빚진 겁니다. mà là sứ đồ Phaolô ở đây đã mắc nợ tin lành. 예수님께 빚진 거예요. Sứ đồ Phaolô đã mắc nợ Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 바울은 그 빚을 갚으려고 했습니다. Thế nên lúc này sứ đồ Phaolô muốn trả cái món nợ 그 này. 방법이 15절이에요. Cái phương pháp trả nợ đó chính là ở câu 15 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 그러므로 나는 할 수 있는 대로 로마에 있는 너에게도 복음 전하기를 원하노라. 바울이 뭘 원했습니까? Ước muốn của Phaolô chính là gì ạ? 복음 전하기 원했습니다. Đó chính là ước muốn được rao giảng tin lành ạ. 그게 복음의 빚진 자의 마음이에요. Đó chính là tấm lòng của những người mắc nợ tin lành ạ. 그러니까 우리가 빚을 갚는다는 거는요, 복음을 전하는 겁니다. Cái việc mà chúng ta trả cái món nợ này đó chính là việc chúng ta truyền ra tin lành ạ. 우리는 예수님께만 빚을 졌을 뿐만 아니라 Không phải chúng ta chỉ mắc nợ mỗi mình Đức Chúa Giêsu đâu, 예수님의 12 사도에게도 빚을 졌죠. mà là chúng ta cũng đã mắc nợ cả 12 môn đồ của Đức Chúa Giêsu ạ. 그분들은 복음 때문에 다 돌아가셨습니다. Bởi vì 12 môn đồ đó thì đều đã tử vì đạo, vì tin lành ạ. 또 초대교회 성도분들도 계십니다. Và cũng có những tín hữu ở hội thánh đời đầu tiên ạ. 그분들은 그렇게 어려운 상황에서 Những tín hữu đó mặc dù ở trong cái hoàn cảnh khó khăn như vậy, 복음은 버리지 않으셨어요. nhưng mà đã không từ bỏ tin lành ạ. 집도 버리고 Những người này đã bỏ cả nhà của mình, 고향도 버리고 bỏ quê hương ạ. 다 버렸지만 Mặc dù bỏ hết tất cả mọi thứ ạ, 복음은 버리지 않으셨어요. nhưng mà những người này đã không từ bỏ tin lành ạ. 복음을 지키셨고 Những tín hữu này đã gìn giữ tin lành 그들은 ạ, 복음을 전하셨습니다. và đã truyền ra tin lành y hệt như vậy ạ. 로마 시대 때 얼마나 핍박이 심했습니까? Ở trong thời đại Roma thì là những tín hữu này đã phải chịu nhiều bắt bớ biết bao ạ. 복음 듣고 구원받은 사람들 사자 밥이 되게 했습니다. Thậm chí là những tín hữu này thậm chí bị nhốt vào hầm sư tử ạ. 아니 사자들을 풀어놓고요. Thậm chí là người ta còn thả sư tử ra ạ. 그리고 살아있는 사람을 이렇게 나무에 매달아 놓은 다음에 Sau đó rồi thì là cho người leo lên cây ạ. 거기다 불을 붙였어요. Xong rồi đốt lửa ạ. 가로등으로 썼습니다. 밤에. Để làm một cái cột đèn ở buổi đêm ạ, ban đêm ạ, để làm một cái cột đèn sáng lửa vào ban đêm ạ. 구원받으신 우리 믿음의 선배님들이 그렇게 돌아가셨어요. Những tiền bối về mặt đức tin của chúng ta đã qua đời như vậy ạ. 복음을 지키시려고, Để gìn giữ tin lành ạ. 복음을 전하시려고. Vì truyền ra tin lành ạ. 그래서 복음이 나에게까지 온 겁니다. Vì thế nên là tin lành mới được đến với tôi ạ. 그분들이 복음을 전하지 않았다면, Nếu như những người đó mà không truyền ra tin lành ạ, 자기의 안위만을 위해 살았다면, nếu như những người đó mà cứ sống vì bản thân mình thôi ạ, 희생도 안 하고요. giả sử những người đó mà không hy sinh ạ, 수고도 안 하고, không vất vả gì ạ, 내가 하고 싶은 거 하고, thích làm cái gì thì làm cái 내 đó, 할 일만 하고, tôi muốn làm, tôi phải làm cái gì tôi làm 그렇게 cái 복음 đó. 안전했으면 Nếu như mà cứ sống an toàn như vậy ạ, 우리는 복음을 못 들었어요. thì có lẽ rằng là chúng ta đã không được nghe tin lành ạ. 그러면 우리 구원 못 받았습니다. Và như vậy thì chúng ta sẽ không nhận sự cứu rỗi ạ. 정말 우리 많은 사람들에게 빚을 졌어요. Chúng ta thực sự đã mắc nợ rất là nhiều người ạ. 예수님의 피가 흘려졌고, Huyết của Đức Chúa Giêsu đã rơi xuống ạ. 12 사도의 피가 흘려졌고요. Máu huyết của 12 môn đồ cũng đã rơi xuống ạ. 초대교회 성도분들의 피가 흘려졌고, Và huyết của những tín hữu ở hội thánh đời đầu tiên cũng đã rơi xuống ạ. 또 나를 전도해준 사람이 얼마나 많은 눈물과 땀을 흘렸을까요? Và những cái người mà đã truyền giảng cho chúng ta liệu rằng đã phải rơi biết bao nhiêu giọt mồ hôi và nước mắt ạ. 우리가 이 빚을 어떻게 갚겠습니까? Chúng ta phải làm thế nào để có thể trả được cái món nợ? 나를 전도해준 사람에게 한번 물어본다고 하죠. Nếu như chúng ta thử
hỏi cái người mà đã truyền dạy cho chúng ta. 저를 전도해 주셔서 감사합니다. Thực sự rất là cảm ơn bởi vì đã truyền dạy cho tôi. 제가 이 빚을 어떻게 갚으면 될까요? Liệu rằng tôi phải làm thế nào để trả được cái món nợ này 그분이 đây? 뭐라고 할까요? Thì liệu rằng người đó sẽ trả lời như nào ạ? 매달 1억 동씩 줘. Mỗi tháng hãy trả ta 100 triệu đây. 라고 할까요? Liệu rằng cái người truyền dạy cho mình có nói như vậy không ạ? 매달 나에게 선물을 사줘. Hay là mỗi tháng hãy tặng quà cho tôi đây? 내가 아니었으면 어떻게 복음을 들었겠어? Nếu như mà không có tôi thì làm sao bạn được nghe tin lành? 라고 할까요? Liệu rằng người đó có nói như vậy không ạ? 아닙니다. Người đó không nói như vậy đúng không ạ? 그러면 복음을 열심히 전해주세요. Nếu như vậy thì bạn hãy nhiệt huyết truyền ra tin lành. 저에게 빚을 갚고 싶습니까? Bạn thực sự muốn trả nợ cho tôi sao? 그러면 여러분의 가족에게도 복음을 전해주세요라고 할 겁니다. Thì có lẽ rằng là cái người mà đã đi truyền giảng thì nói rằng là vậy thì bạn hãy truyền giảng cho cả gia đình của bạn đi ạ. 우리는 빚을 진 자들인데요. Chúng ta là những người đang mắc nợ ạ. 빚을 갚아야죠. Thì chúng ta phải trả nợ đúng không ạ? 그게 복음 전하는 겁니다. Đó chính là việc truyền ra tin lành ạ. 뿐만 아니라 우리는 복음을 전할 책임이 있는 사람들이에요. Không chỉ như vậy, chúng ta là những người có trách nhiệm phải truyền ra tin lành ạ. 그래서 성경에서는 그리스도인들을 파수꾼이라고 합니다. Bởi vì ở trong Kinh Thánh có nói rằng những cơ đốc nhân là những người canh gác ạ. 에스겔 33장입니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Ê-xê-chiên đoạn 33 ạ. 에스겔 33장. Ê-xê-chiên đoạn 33 ạ. 이 절, 3절. Câu 2, câu 3 ạ. 인자야 너는 내 민족에게 구하여 이르라. 가령 내가 칼을 한 땅에 임하게 한다 하자. 그 땅 백성이 자기 중에 하나를 택하여 파수꾼을 삼은 그 사람이 칼이 그 땅에 임함을 보고 나팔을 불어 백성에게 경고하되. Hỡi con người, hãy nói với dân tộc con và cảnh báo với họ rằng khi ta sai gươm đến trên một đất nào và dân đất ấy chọn một người trong chúng để làm người canh gác, người ấy thấy gươm đến trong đất thì thổi kèn để cảnh báo dân chúng. 예, 파수꾼이 있습니다. Ở đây có những người canh gác ạ. 파수꾼이 하는 일은요, Cái công việc của người canh gác chính là 성벽에 서서 việc đứng ở trên cái thành ạ. 멀리서 적이 오는지 안 오는지 확인을 하는 겁니다. Kiểm tra xem là địch nó có đang đến về phía mình không ạ. 그러면 성 안에 있는 사람들은 그 파수꾼을 믿고 Và những cái người dân ở trong thành thì tin vào cái người canh gác. 편하게 생활을 하는 거예요. Nên là sống an toàn, thư thái trong đó. 근데 적이 오는 걸 파수꾼이 보면 Nhưng mà nếu như người canh gác mà nhìn thấy là địch, kẻ thù đang đến ở 성 사람들에게 이야기하는 겁니다. thì là phải báo cho những người ở trong thành biết ạ. 적이 옵니다. Báo rằng là có kẻ địch đến. 적이 옵니다. Có kẻ địch đến ạ. 그 말을 할 책임이 있는 사람들이 파수꾼이에요. Cái người có trách nhiệm nói rằng có kẻ địch đến, đó chính là trách nhiệm của người canh gác ạ. 만약에 파수꾼이 이야기를 했습니다. Giả sử như người canh gác nói 적이 옵니다. nói là có kẻ địch đến ạ. 근데 사람들이 안 들어요. Nhưng mà lúc này con người lại không nghe ạ. 그래서 사람들이 적에 의해 죽임을 당한다면 Và lúc này thì có người trong thành bị những kẻ địch đó tấn công và giết. 파수꾼은 잘못이 있습니까? 없습니까? Thì liệu rằng người canh gác này lúc này có tội gì hay không ạ? 없어요. Không có tội gì ạ. 말을 했거든요. Bởi vì người canh gác đã cảnh báo rồi ạ. 근데 적이 왔는데 파수꾼이 이야기를 안 해요. Nhưng mà rõ ràng là thấy kẻ địch đang đến nhưng mà người canh gác lại không nói gì ạ. 성 안에 있는 사람들은 몰라요. Thì lúc này những cái người trong thành cũng không biết ạ. 적이 오는지 안 오는지도 몰라요. Cũng không biết rằng là có địch hay không có địch. 얼마나 위험한 상황인지도 몰라요. Lúc này thì người trong thành cũng không biết rằng là mình đang ở trong cái tình thế nó nguy hiểm như thế nào ạ. 파수꾼만 믿고 있는 거예요. Bởi vì những người trong thành thì chỉ tin mỗi người canh gác thôi ạ. 근데 적이 오는데 파수꾼이 입을 다물고 있습니다. Nhưng mà rõ ràng là thấy kẻ địch đang đến nhưng mà người canh gác lại yên lặng không nói gì ạ. 그러면 파수꾼이 핏값을 받는 겁니다. Lúc này thì là người canh gác thì sẽ phải chịu trả giá. 6절 Ở trong câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Trong câu 6 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 그러나 파수꾼이 칼이 임함을 보고도 나팔을 불지 아니하여 백성에게 경고치 아니하므로 그 중에 한 사람이 그 임하는 칼에 재함을 당하면 그는 자기 죄악 중에서 재한 바 되려니와 그 죄를 내가 파수꾼의 손에서 찾으리라. 그 죄를 내가 파수꾼의 손에서 찾으리라. Ta sẽ đòi máu đó nơi tay người canh gác ạ. 여기 계신 분들은요, 우리 가정의 파수꾼입니다. Mọi người ở đây ạ,
Mỗi cá nhân thì đều là người canh gác ở trong gia đình của mình ạ. 우리 회사의 파수꾼이에요. Chúng ta chỉ là người canh gác ở trong công ty của 내 mình. 학교의 파수꾼입니다. Chúng ta chỉ là những người canh gác ở trong trường học của mình ạ. 우리는 적이 오는 걸 알고 있습니다. Chúng ta biết rằng là kẻ địch đang đến ạ. 마지막 때가 오고 있습니다. Chúng ta biết rằng là thời đại cuối cùng đang đến ạ. 하나님의 심판이 다가오고 있습니다. Chúng ta biết rằng là sự phán xét của Đức Chúa Trời đang đến gần ạ. 알고 있잖아요. Chúng ta đang biết đúng không ạ? 복음을 듣고 구원받지 않으면 지옥에 간다는 걸 우리는 알고 있습니다. Chúng ta cũng biết rằng là nếu như không nhận được sự cứu rỗi thì sẽ phải chịu phán xét và đi về địa ngục ạ. 가족들에게 알리고 계셔요? Thì chúng ta có đang giao truyền tin lành này cho gia đình của mình biết không ạ? 어머니에게 말하고 계십니까? Chúng ta có đang truyền giao tin lành này với mẹ của mình hay không ạ? 아버지에게는요? Có nói với bố của mình hay không ạ? 말했는데도 또 안 들으셔요. Bảo rằng là con nói nhưng mà bố mẹ cũng không nghe. 그럼 포기해야 되나요? Vậy thì như thế thì sẽ từ bỏ hay sao ạ? 내버려 두면 Nếu như mà cứ để yên như vậy thì sao ạ? 어떻게 되죠? Thì sẽ trở nên như thế nào ạ? 퇴근하고 돌아왔는데 집에 불이 났습니다. Bây giờ sau khi mà tan làm đi trở về nhà thì thấy nhà đang có 불이 lửa. 큰 것 같진 않아요. 지붕에 살짝 이렇게 불이 이제 나기 시작을 했어요. Lúc này thì thấy lửa nó không có bốc to đùng đâu ạ, mà là nó chỉ đến mái nhà thôi. 큰일 난 거예요. Lúc này là đang có chuyện lớn rồi ạ. 집에 어머니 아버지 계시거든요. Ở trong nhà thì là có bố mẹ đang ở đó ạ. 가보니까 어머니 아버지 낮잠 주무시고 계셔요. Bây giờ thì là bố mẹ đang ngủ ở ban ngày ạ. 어머니 불이 났어요. Bảo rằng là mẹ ơi, 아버지 불이 났어요. 빨리 나가셔야 돼요. bố ơi, mẹ ơi, lửa đang cháy, bố mẹ anh em mau cháu ra ngoài đi. 아, 무슨 소리야? 귀찮게 하지 좀 Bảo 마. rằng là thôi, con đang nói gì đấy, im 엄마 đi, 잠 좀 자자 좀. để yên cho mẹ ngủ. 그러면 네 하실 거예요? Thì chẳng nhẽ lúc này mọi người sẽ trả lời là vâng, mẹ ngủ đi ạ. 아니, 그럼 계속 주무셔요. Mẹ ơi, mẹ cứ ngủ đi ạ. 그럴 수 없습니다. Chúng ta không thể nói như vậy được đúng không ạ? 어떻게든 싸워서라도 데리고 나와야죠. Cho dù là có phải đánh nhau với bố mẹ thì cũng phải mang bố mẹ ra bên ngoài đúng không ạ? 욕을 먹더라도 데리고 나와야죠. Cho dù là có bị bố mẹ chửi gay gắt thì cũng phải lôi bố mẹ 아니면 ra 집이 ngoài. 다 Đúng không ạ? 타는데요. Bởi vì là bây giờ cái nhà gần như đang cháy hết rồi ạ. 두 분 돌아가셨는데 Thì bây giờ hai người mà qua đời ạ. 지옥을 믿으십니까? Bây giờ khi mà 지옥을 믿으셔요? mọi người có 네. mọi người ở đây có tin vào địa ngục không ạ? 구원 안 받으면 지옥 가는 거 맞잖아요. Không nhận được sự cứu rỗi thì về địa ngục là cái điều đúng đắn đúng không ạ? 가족들에게 얼마나 얘기하고 계십니까? Chúng ta đang nói về địa ngục nhiều bao nhiêu với bố mẹ của mình ạ? 라합은 여리고성이 무너질 거 알았습니다. Rahab ạ thì đã biết về sự sụp đổ của thành Jericho ạ. 그러니까요, 가족들에게 계속 얘기하는 거예요. Vì thế nên là Rahab đã liên tục nói với gia đình của mình ạ. 어머니 우리 집으로 오셔야 돼요. Mẹ ơi, mẹ nhất định phải đến nhà của con. 이제 여리고성 무너질 겁니다. Thành Jericho sắp bị sụp đổ rồi ạ. 그러면 여리고성에서 가장 안전한 곳은 한 곳밖에 없어요. Và bây giờ trong thành Jericho thì chỉ có duy nhất một nơi này là được an toàn thôi. 붉은 줄이 메어진 저희 집이에요. Bởi vì là có những quân trinh thám đã đến nhà của con. 빨리 오셔요. Mẹ ơi, mẹ nhanh chóng đến nhà đi. 그러면요, 부모님들이 어이 고맙다 그래 빨리 가자라고 했을까요? Thì liệu rằng lúc đó thì bố mẹ có nói rằng là ôi cảm ơn con gái nhé, bố mẹ sẽ đến nhanh. Bố mẹ có 분명히 nói như vậy 처음에 không ạ? 뭐라고 했을 겁니다. Lúc chắc là lúc mà trên đường đến thì bố mẹ cũng phải nói này nói kia ạ. 그럼 무슨 소리 하냐고 지금. Bảo rằng là mày đang nói cái gì thế? 이상한 소리 하지 말라고. Đừng có nói những điều kỳ lạ này. 라합이 포기 안 했습니다. Nhưng mà Rahab đã không từ bỏ ạ. 포기하면 부모님은 여리고성과 함께 그냥 무너져 내리는 거예요. Bởi vì sao, nếu như Rahab mà từ bỏ thì là bố mẹ và gia đình của cô cũng sẽ bị sụp đổ giống như thành Jericho ạ. 우리가 가족은 포기할 수 없습니다. Chúng ta thì không thể chúng ta tuyệt đối không thể từ bỏ gia đình của mình được ạ. 우리 아버지 포기할 수 없잖아요. Chúng ta không thể làm mà từ bỏ bố của mình đúng không ạ? 어머니는요. Mẹ của mình ạ. 지옥이 있습니다. Có cái địa ngục ạ. 마지막 징조 배우고 있잖아요. Chúng ta đang học về những cái dấu hiệu của thời kỳ tận thế ạ. 아, 예수님이 곧 오시는구나. Chúng ta biết rằng là Đức Chúa Giêsu sẽ sắp đến thế gian này. 오늘 밤에 오실 수도 있다고 우리가 배우고 있습니다. Chúng ta đã học rằng là có thể đêm nay Đức Chúa Giêsu cũng có thể đến thế gian này ạ. 가족들에게 알리고 있습니까? Thì chúng ta có đang giao truyền cái tin lành này với gia đình không ạ? 파수꾼의 역할 잘하고 계셔요? Chúng ta có đang làm tốt vai trò của một người canh gác không ạ? 사람들이 우리 가족들이 죄가 많아서 지옥 가는 게 아닙니다. Con người không phải bởi vì mắc nhiều tội lỗi mà phải trở về địa ngục đâu ạ. 우리 가족들은 Mà là gia đình của chúng ta. 내가 전도하지 않으면 지옥 가는 거예요. Gia đình của chúng ta vì chúng ta không truyền dạy cho nên mới trở về địa ngục ạ. 그렇잖아요. Đúng như vậy đúng không ạ? 우리는 복음을 알고 있습니다. Chúng ta thì là những người đang biết tin lành. 하나님이 우리와 함께 하신다고 약속하셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài đã phán với chúng ta rằng Ngài sẽ ở cùng với chúng ta ạ. 듣든지 아니 듣든지 말하라고 하셨습니다. Ngài đã nói rằng cho dù là có nghe hay không nghe ạ. 우린 파수꾼이에요. Chúng ta chính là những người canh gác ạ. 우리는 알고 있습니다. Chúng ta thì đang biết ạ. 심판에 대하여, Chúng ta biết về sự phán xét ạ. 지옥에 대하여,
biết về địa ngục ạ. 다시 오실 주님에 대하여. Chúng ta biết về Đức Chúa Giêsu sắp đến thế gian này ạ. 우리의 역할은요, Vai trò của chúng ta 말을 하는 겁니다. chính là việc nói ra ạ. 듣든지 아니 듣든지. Cho dù là đối phương có nghe hay không nghe, 어떻게든 살려야죠. cho dù là có như nào cũng phải cứu sống người đó ạ. 살아야죠. Chúng ta phải cứu sống ạ. 우리 가족들 살아야죠. Chúng ta phải cứu gia đình của chúng ta ạ. 우리가 전도를 위해서요, 내가 할 수 있는 걸 하면 됩니다. Thế nên việc truyền giảng là việc mà chúng ta làm những cái gì mà mình có thể làm được ạ. 그래서 전도하기 위해 첫 번째는요, 기도예요. Cái việc đầu tiên cần thiết cho truyền giảng đó chính là cầu nguyện ạ. 예수님도 전도하시기 전에는 기도를 먼저 하셨습니다. Trước khi Đức Chúa Giêsu đi truyền giảng, Ngài đã cầu nguyện ạ. 마가복음 1장 Chúng ta cùng mở sách Mác ạ. Sách Mác đoạn 1 ạ. 마가복음 1장 Sách Mác đoạn 1 ạ. (35절) Câu 35 ạ. 새벽 오히려 미명에 예수께서 일어나 나가 한적한 곳에 가사 거기서 기도하시더니. Sáng hôm sau khi trời vẫn còn tối, Ngài đã thức dậy, bước ra, đi vào nơi thanh vắng và cầu nguyện tại đó. 예수님께서 뭘 하셨다고요? Đức Chúa Giêsu Ngài đã làm gì ạ? 기도. Cầu nguyện ạ. 그리고 39절입니다. Và ở trong câu 39 ạ, 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng nhau đọc ạ. 이에 온 갈릴리에 다니시며 저희 여러 회당에서 전도하시고 또 귀신들을 내어 쫓으시더라. 기도하시고 전도하셨습니다. Ngài đã cầu nguyện, sau đó thì mới đi truyền giảng ạ. 예수님은 사실 기도하실 필요가 없으신데 Trên thực tế thì Đức Chúa Giêsu không cần phải cầu nguyện ạ. 우리 그리스도인들에게 본을 보여주신 거예요. Nhưng mà bởi vì Ngài muốn làm gương cho những cơ đốc nhân là chúng ta. 전도하기 전에 기도하는 겁니다. Nên trước khi Ngài đi truyền giảng, Ngài đã cầu nguyện trước ạ. 내가 전도하고 싶은 사람 있죠? Chúng ta cũng có những người mà mình muốn truyền giảng đúng không ạ? 먼저 기도부터 시작하는 거예요. Nên là đầu tiên 기도부터 em 기도. 스스로 기도해요. Nên là chúng ta phải tự cầu nguyện trước ạ. 하루에요 최소 5번 할 수 있습니다. Ít nhất là một ngày phải cầu nguyện 5 lần ạ. 아침에 일어나서 Buổi sáng sau khi mà vừa ngủ dậy xong ạ. 자기 전에 Hay là trước khi đi ngủ ạ. 밥 먹기 전에. Trước khi ăn cơm ạ. 그럼 벌써 5번이죠? Chưa gì đã 5 lần rồi đúng không ạ? 네, 내가 사랑하는 사람을 위해서 매일 5번 기도할 수 있습니다. Chúng ta có thể cầu nguyện cho những người mà chúng ta yêu thương mỗi ngày ít nhất là 5 lần. 네, 그래서 먼저 기도부터 하시고요. Nên là việc đầu tiên là cầu nguyện và nhiều là cầu nguyện. 그리고 예수님께서도 찾아가셨죠. Và Đức Chúa Giêsu Ngài đã tìm đến đúng không ạ? 예수님께서 가자. 38절에 Ở trong câu 38 ạ, 이르시되 우리가 다른 가까운 말들로 가자. Ngài phán với họ, chúng ta hãy đi nơi khác, vào những làng quanh đây để ta còn giảng dạy ở đó 예수님도 nữa. 복음을 전하러 가셨습니다. Vì đây chính là lý do mà ta đã đến á. 그리고 39절에 Và trong câu 39 là 이에 온 갈릴리에 다니시며. Ngài đi khắp miền Galilee ạ. 네, 예수님은 찾아가셨고 예수님은 돌아다니셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài đã tìm đến và đi khắp xung quanh 영혼을 만나러. để gặp những linh hồn ạ. 이제 저희가 5월에 전도 집회가 있습니다. Ở hội thánh của chúng ta thì tháng 5 sẽ có hội thánh Kinh Thánh ạ. 이제 엄묵 목사님 오셔서 전도 집회 하는데요. Lúc này thì mục sư ông Môn Cúc sẽ đến Hà Nội và giao giảng ạ. 이번 주부터 5월까지 한 2달, 3달 있잖아요. Từ bây giờ cho đến tháng 5 thì có khoảng tầm 2-3 tháng nữa. 그러면요, 일주일에 한 번만 만난다고 해도 Giả sử như một tuần chỉ gặp cái đối tượng muốn truyền giảng một lần thôi ạ. 8번, 9번 만날 수 있습니다. Thì là 그렇죠? có thể gặp được 8 đến 9 lần đúng không ạ? 내가 찾아갈 수 있어요. Mình có thể đến tìm người đó ạ. 친구야, 한번 식사 한번 하자. Và rằng là bạn ơi cùng nhau ăn cơm đi. 네. 만나서 밥도 사주고요. Xong rồi cũng đến mua cơm cho người đó. 선물도 주고. Cũng tặng quà cho đối phương ạ. 친구들은 다 아는 사이니까, 가족들은 아는 사이니까 오해가 없잖아요. Bởi vì là giữa bạn bè với cả gia đình thì là mối quan hệ thân thiết nên là sẽ không có hiểu nhầm gì khi mình làm việc tốt ạ. 하노이는 모르는 사람들에게 잘해주면 도망갑니다. Bởi vì đôi khi mình làm việc tốt đối với những người xa lạ thì những người này sẽ trái lại sẽ bỏ trốn ạ. 그죠? Đúng ạ. 뭐 해를 끼칠 줄 알고 이용해 먹을 줄 알고 잘해주면요 연락을 안 받거나 도망가요. Bởi vì khi mà đối xử tốt với người lạ thì người ta sẽ tưởng là mình định lợi dụng gì người ta nên người ta sẽ cắt liên lạc. 모르는 관계에서 그렇죠? Ở trong cái mối quan hệ mà không biết nhau đúng không ạ? 근데 나는 친구랑은 우리 형제자매들은 친구들이랑 친한 관계가 있잖아요. Nhưng mà các anh chị em của chúng ta ở đây thì là có mối quan hệ thân thiết với bạn bè của mình. 부모님과 관계가 있지 않습니까? Chúng ta cũng có mối quan hệ thân thiết với bố mẹ của mình. 오해할 게 없어요. Nên là đối với những cái mối quan hệ đó thì sẽ không có sự hiểu nhầm nào ạ. 일주일에 한 번씩만 찾아간다 그래도요. Cho dù chỉ là một tuần gặp một lần thôi ạ. 9번이에요. Thì cũng là 9 lần ạ. 그리고 9번째 얘기하는 겁니다. Thì mình có thể nói chuyện với người đó 9 lần ạ. 제가 부탁했는데 Bảo là tôi có một sự nhờ vả 말씀 này. 한 번만 들어보자고. Cậu phải thử nghe bài giảng một lần đi. 아니 9번 밥 얻어먹었는데 한 번 안 올까요? Liệu rằng mình nói 9 lần mà người đó không đến được một lần hay sao ạ? 그럴 수도 있겠죠. Cũng có thể như vậy đúng không ạ?
그렇게 찾아가는 겁니다. Nên là mình đến để gặp cái người đó. 네, 기도하고 찾아가고요. Cầu nguyện xong rồi đến gặp ạ. 그리고 전도할 때는 구별이 돼야 됩니다. Và khi mà truyền giảng thì chúng ta phải được tách biệt ạ. 우리가 죄를 품고 있으면 하나님께서 기도를 듣지 않으세요. Nếu như trong lòng mà ôm ấp tội lỗi ạ, thì Đức Chúa Trời sẽ không lắng nghe lời cầu nguyện của người đó ạ. 시편 66편 Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 66 ạ. 18절입니다. Sách Thi Thiên đoạn 66 câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 내가 내 마음에 내가 죄악을 또 품으면 수고하며 주께서 악도 듣지 당해도록. 아니하시리라. 예, 주님의 우리 기도 안 들으셔요. Chúa sẽ không lắng nghe lời cầu nguyện ạ. 언제요? Khi nào ạ? 우리 마음에 죄악을 품으면, Khi mà trong tấm lòng của chúng ta ôm ấp điều gian 우리 ác ạ. 삶에 죄악이 있으면, Nếu như trong đời sống của chúng ta có tội lỗi ạ. 우리 마음에 세상이 가득 차 있으면, Nếu như trong tấm lòng của chúng ta đầy dẫy những điều trên thế gian ạ. 그러면 아무리 기도해도 하나님이 안 들으셔요. Thì cho dù lúc đó có cầu nguyện bao nhiêu Đức Chúa Trời cũng sẽ không lắng nghe ạ. 그러면 전도가 안 되겠죠. Và như vậy thì sẽ không truyền giảng được. Đúng không? 전도는 하나님이 도와주셔야 됩니다. Công việc truyền giảng chính là công việc mà Đức Chúa Trời phải giúp đỡ ạ. 그러면 우리가 하나님의 도우심을 받아야 됩니다. Vì vậy nên chúng ta cần phải nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그럼 기도해야죠. Vì vậy nên là phải truyền giảng đúng không ạ? 근데 죄가 있으면 기도를 안 들으셔요. Nhưng mà nếu như có tội lỗi ở bên trong ạ thì Chúa sẽ không lắng nghe cái lời cầu nguyện đó ạ. 그러니까 이방 결혼해서 내가 전도를 한다 이게 말이 안 맞는 겁니다. Cái việc bảo rằng là kết hôn với người ngoại bang ạ mà xong cầu nguyện để cho cái đối phương nhận được sự cứu rỗi thì bản chất nó là cái sự cầu nguyện không đúng đắn ạ. 내가 좋아하는 사람이 있는데 Bởi vì có cái người mà mình đang yêu thương, mình đang thích người này 구원을 안 받았어요. nhưng mà lại người này không nhận sự cứu rỗi ạ. 그러니까 인간적인 마음이 든 겁니다. Nhưng mà mình lại vừa ý cái người kia ạ. 그럼 결혼해서 전도하면 되죠. Thì là có thể suy nghĩ rằng là mình sẽ kết hôn với cái người chưa nhận được sự cứu rỗi kia, sau đó thì truyền giải cho người đó sau ạ. 구원은 누가 해주신다고요? Nhưng mà sự cứu rỗi thì thuộc về ai ạ? 하나님이요. Thuộc với Đức Chúa Trời ạ. 근데 하나님이 이방 결혼을 원하시지 않는데 Đức Chúa Trời là đấng không mong muốn kết hôn giữa những người ngoại bang ạ. 하나님의 뜻을 벗어나는데 어떻게 하나님이 Nhưng 도와주시겠어요? mà cái việc mà đã từ bỏ ra khỏi ý muốn của Chúa rồi thì làm thế nào mà Chúa có thể giúp đỡ được ạ? 인간적인 생각입니다. Đây đó chỉ là suy nghĩ của con người thôi ạ. 기도하고 찾아가고 더욱 죄와 세상을 멀리하는 가운데 Cầu nguyện, tìm đến và sống tách biệt với tội lỗi ạ. 그리고 교회 안에 함께 거하는 겁니다. Và sau đó thì trở thành một với hội thánh ạ. 복음은요 하나 될 때 전해져요. Tin lành sẽ được truyền giao khi chúng ta trở thành một ạ. 우리가 하나 될 때. Khi chúng ta được hợp nhất ạ. 주님 뜻으로 하나가 되고요. Khi chúng ta hợp nhất ở trong ý muốn của Chúa. 복음 전하는데 하나가 되고. Khi chúng ta truyền giao tin lành thì chúng ta cũng trở thành một ạ. 그 하나님 뜻을 이루고자 하나 될 때 복음이 전해집니다. Khi mà ý muốn của Chúa được hoàn tất ạ. 나 하나쯤이야라는 마음이 있으면 나 하나쯤이야 빠져도 괜찮겠지라는 마음이 있으면 Nếu như mà có tấm lòng là nếu như không có tôi thì cũng không sao. 그래서 이렇게 하나 되는데 참여하지 않으면요. Và nếu như mà không bản thân mình suy nghĩ như vậy và không tham gia vào cái sự hiệp nhất đó ạ, 그럼 전도가 어렵습니다. thì như thế thì sẽ rất khó để có thể truyền giảng ạ. 머리가 가는데 몸이 다 같이 가야죠. Nghĩa là đầu đi đâu thì thân thể phải đi theo đó ạ. 예수님은 한 영혼이라도 더 구원받기를 원하시는데 Đức Chúa Giêsu là đấng mong muốn một linh hồn nhận được sự cứu rỗi hơn bất kỳ ai ạ. 그 예수님의 몸인 교회도 그 예수님의 뜻을 따라 다 가야죠. Thế nên là Đức Chúa Giêsu chính là đầu của hội thánh, thì là cả thân thể của hội thánh thì phải 우리 di chuyển 교회가 theo đầu. Đúng không 몸입니다. ạ? Cả hội thánh chính là thân thể của Đức Chúa Trời. 그리고 우리 각자는 이 몸의 지체예요. Và từng các anh chị em ở đây thì mỗi người đều là từng chi thể ạ. 그럼 모든 몸이 같이 머리와 함께 가야 되잖아요. Vì vậy nên là tất cả chi thể đều phải hoàn thiện theo thân để đi theo sự chỉ dẫn của đầu ạ. 그래야 일이 됩니다. Phải như vậy thì mới có thể làm việc được ạ. 하나 될 때 복음은 전해져요. Khi được hiệp nhất thì lúc này tin lành mới truyền ra được ạ. 초대교회 사도행전을 한번 읽어보십시오. Chúng ta hãy cùng đọc sách Công vụ các sứ đồ ở trong những hội thánh đời đầu xem ạ. 주께서 구원받은 사람의 수를 더해 주셨는데 하나님께서 구원받는 사람의 수를 더해 주셨는데요. Và Đức Chúa Trời Ngài đã ban thêm nhiều người nhận được sự cứu rỗi hơn nữa ở trong nhà. 이유가 있습니다. Có cái lý do ạ. 그들은 말씀을 사모했고 Bởi vì những tín hữu hồi đó thì là có tấm lòng khao khát lời của Chúa 기도에 힘썼고 và cũng đã cầu nguyện ạ. 모이기를 힘썼어요. Và cũng gắng sức trong sự cầu nguyện và gắng sức trong sự nhóm họp ạ. 그러니까 우선이 복음 전하는 것 주님 뜻으로 딱 맞춰진 겁니다. Và cái sự ưu tiên của người đó, của những tín hữu hồi đó thì là mong muốn
hướng theo ý muốn của Chúa, ý muốn của Hội Thánh ạ. 그때 하나님이 역사해 주셨어요. Và lúc này thì Đức Chúa Trời Ngài đã làm việc ạ. 예, 사도행전 2장 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 2 ạ. 사도행전 2장 Công vụ các sứ đồ đoạn 2 ạ. 47절입니다. Câu 47 ạ. 네, 사도행전 2장 47절. Công vụ các sứ đồ đoạn 2 câu 47 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 하나님을 찬미하며 또 온 백성에게 칭송을 받으니 주께서 구원받는 사람을 날마다 더하게 하시니라. 예, 주님께서요 구원받는 사람을 날마다 더하게 해주셨습니다. Mỗi ngày Chúa đều thêm những người được cứu vào trong hội thánh ạ. 구원해 주시는 능력은 하나님께 있습니다. Chúa là đấng có năng lực thêm những người được sự cứu rỗi ạ. 근데 하나님이 어떻게 그렇게 역사를 하셨을까? 비결이 있습니다. Nhưng mà chúng phải có sự so sánh, phải có bí quyết làm thế nào mà Chúa lại cho vào như thế ạ. 42절 Ở trong câu 42 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 저희가 사도의 가르침을 받아 서로 교제하며 떡을 떼며 기도하기를 전혀 힘쓰니라. 예, 한국어로 보면 오해의 소지가 있지만요. Ở trong Kinh Thánh Hàn Quốc thì là có thể gây hiểu nhầm ạ. 네, 전혀 힘쓴다라는 게 기도하는 것만 전혀 힘쓴 게 아니라 가르침을 받는데 전혀 힘쓰고 교제하며 떡을 떼는데 힘쓰고 기도하기를 힘쓴 거예요. Ở trong sách Kinh Thánh tiếng Hàn thì là kiểu như là gắng sức để bẻ bánh với nhau hoặc là gắng sức để cầu nguyện ạ. 그러니까 한국어에 보면 뒤에 기도하기를 전혀 힘쓰니라 돼 있잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh tiếng Hàn ạ thì là có nói rằng là anh em gắng sức để bẻ bánh ạ. 네, 근데 이제 기도하기만 힘쓴 게 아니라 사도의 가르침을 받는데 힘쓰고 교제하는데 힘쓰고 떡을 떼는데 힘쓰고 기도하기에 힘쓴 거예요. Mọi người đều kính sợ vì có nhiều phép màu. Ở trong câu 42 ạ thì là các tín hữu đã chuyên tâm giữ lời dạy của các sứ đồ nữa ạ. và mối thông công với các anh em và bẻ bánh ạ. 네, 베트남 말로는 쨘덤에 다 걸리는 겁니다. 사도의 가르침을 받고 교제하고 기도하는 거 다 걸리는 거예요. Nghĩa là ở Kinh Thánh Việt Nam thì là cái sự chuyên tâm này thì là đã biểu hiện ra hết ạ, nghĩa là gắng sức. 사도의 가르침을 받는다라는 것은 말씀대로 살려는 마음이 있는 거고요. Cái việc mà giữ lời dạy của các sứ đồ chính là việc mà giữ theo lời của Chúa. 그렇잖아요. Đúng ạ. 가르침을 받는 거에서 끝나는 게 아니잖아요. Không phải là cứ dạy xong rồi nghe xong là xong ạ. 네, 그렇게 살려는 마음으로 가르침을 받은 거고. Mà là phải có cái tấm lòng sống và giữ cái lời dạy đó ạ. 그리고 서로 교제하며 떡을 떼며. Và cùng nhau nhóm họp lại và bẻ bánh ạ. 떡을 떼려면 떡을 준비하는 사람들의 수고와 희생이 있습니다. Để có thể bẻ được bánh thì là phải có sự hy sinh vất vả của người chuẩn bị bánh đúng 또 không? 어디선가 모이려면 집을 개방해야 되는 사람도 필요하고요. Và khi mà nhóm lại như vậy thì là cũng cần có cái sự đi đến nhà thăm của một ai đó thì cũng cần phải có sự người chuẩn bị ạ. 수고와 희생을 했고. Nghĩa là có sự hy sinh vất vả. 그리고 기도에 힘썼습니다. Và cũng đã chuyên tâm vào sự cầu nguyện ạ. 기도에 힘쓸 수 있었다라는 건 하나님과의 사귐이 문제가 없었다라는 거예요. Cái việc mà chuyên tâm cầu nguyện được thì nghĩa là cái mối tương thông của người này với Đức Chúa Trời phải không có vấn đề gì ạ. 우리가 하나님과의 문제가 딱 생기면 nếu như chúng ta mà có vấn đề gì xảy đến với Đức Chúa Trời ạ, 기도가 소홀해지고 thì lúc này thì là cái lời cầu nguyện của chúng ta cũng sẽ bị giảm đi ạ. 네, 기도가 형식이 됩니다. Và lúc này thì dần dần cầu nguyện sẽ trở thành hình thức vậy ạ. 근데 초대교회 성도분들은요 기도하는 데 힘썼습니다. Nhưng mà những tín hữu ở những hội thánh đời đầu thì đã gắng sức trong những cái sự cầu nguyện này. 하나님과의 그 교제와 사귐이 아주 친밀했던 거예요. Nghĩa là cái mối tương thông của những tín hữu này với Đức Chúa Trời rất là tốt ạ. 초대교회 성도들이 그렇게 했을 때 하나님께서 구원받은 그 역사를 더해 주셨습니다. Bởi vì những tín hữu đời đầu đã gắng sức trong những việc như thế nên là Đức Chúa Trời mới thêm mỗi ngày những tín hữu mới, những người được cứu vào trong hội thánh ạ. 복음은 하나 될 때 전해집니다. Tin lành được truyền giao khi được hiệp nhất ạ. 또 전도할 때 필요한 게요. Và khi truyền giảng có một cái điều cần thiết nữa là 인내입니다. sự nhẫn lại ạ. 인내. Nhẫn lại ạ. 갈라디아서 6장 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Galati đoạn 6 ạ. 갈라디아서 6장 Sách Galati đoạn 6 ạ. 9절 Câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc. 갈라디아서 6장 9절. Sách Galati đoạn 6 câu 9 trang 231 cuối sách ạ. Chúng ta cùng nhau đọc ạ.
우리가 선을 Chớ mệt mỏi trong 행하되 khi làm việc 낙심하지 thiện, vì 말지니 nếu chúng ta không 피곤하지 mệt mỏi thì đến 아니하면 mùa 때가 chúng ta sẽ 이름에 gặt. 거두리라. 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니. Chớ mệt mỏi trong khi làm việc thiện. 낙심을 하는 게요. Cái việc mà mệt mỏi nản lòng ạ. 네, 이게 큰 장애물입니다. Đây chính là một cái chướng ngại vật lớn ạ. 낙심하면 선을 안 하게 되잖아요. Bởi vì nếu như mà chán nản, nản lòng ạ thì lúc này 낙심하면 thì sẽ không 포기할 làm 수 được tốt ạ. 있거든요. Lúc này khi mà chán nản thì có thể từ bỏ. 근데 낙심하지 않으면 Nhưng mà nếu như không mệt mỏi, không nản lòng ạ 때가 이름에 거두리라. thì đến mùa anh em sẽ được gặt ạ. 네, 전도한다는 거죠. Ở đây khi làm việc thiện đúng không ạ? 가장 선 중에 가장 큰 선이 전도지 않습니까? Trong số tất cả những việc thiện thì việc thiện tốt nhất không phải là việc truyền giảng hay sao ạ? 근데 전도가 쉬운가요? Nhưng mà việc truyền giảng có dễ không ạ? 쉽지 않습니다. Không hề dễ dàng ạ. 처음에 반대가 있고요. Ban đầu thì là cũng có sự phản đối ạ. 화를 내는 사람도 있고. Cũng có những người cáu gắt ạ. 와, 평소에는 정말 그렇게 착하게 생각했던 사람인데, 너무 착했던 사람인데. Và rằng là rõ ràng là trong suốt cuộc đời thì thấy rằng là người này sống rất là hiền lành ạ. 복음을 전해 보니까 Nhưng mà sau khi mà đi truyền giao tin lành xong ạ 생각지도 못하게 악하게 바뀌는 경우가 있거든요. thì bỗng nhiên một cách không biết thì là bỗng nhiên có thể trở thành theo cái chiều hướng là ác hơn ạ. 다른 건 괜찮은데 성경 얘기는 저한테 하지 마세요. Và rằng là bạn nói cái gì với tôi cũng được nhưng mà tuyệt đối đừng có mà nói về cái 되게 gì nhá. 착했던 사람인데. Rõ ràng người đó là cái người rất là hiền lành ạ. 그런 경우도 있거든요. Cũng có những trường hợp như vậy ạ. 우리가 복음을 전할 때는요, 사람들이 환호해 주지 않습니다. Khi mà chúng ta đi truyền giảng tin lành cho họ thì đối phương sẽ không hoan nghênh chúng ta đâu ạ. 그렇잖아요. Đúng như vậy đúng 우리가 không? 부모님께 복음을 전했습니다. Bây giờ khi mà chúng ta đi truyền giảng cho bố mẹ ạ, 그럼 부모님들이요, thì bố mẹ lúc này ạ, 아이, 고맙다. con ơi cảm ơn con. 왜 이제 가르쳐 주니? Bây giờ con đã truyền giảng cho mẹ rồi à? 우리 같이 주님 믿자. Chúng ta hãy cùng nhau tin vào Chúa nào. 우리도 친척들에게 전도하자꾸나. Chúng ta hãy cùng đi truyền giảng cho những người thân nào. 그런가요? Liệu rằng bố mẹ có nói như vậy không ạ? 안 그럽니다. Bố mẹ sẽ không nói đâu ạ. 베트남도 그렇고 한국도 그래요. Ở Hàn Quốc cũng như vậy mà ở Việt Nam cũng như vậy ạ. 복음을 전하면 반드시 반대가 있기 마련입니다. Khi mà đi truyền giảng ạ thì nhất định sẽ có sự phản đối ạ. 그래서 뭐가 필요하다고요? Vì vậy nên ở đây cần cái gì ạ? 인내가. Cần sự nhẫn lại ạ. 낙심하면 안 됩니다. Chớ mệt mỏi ạ. 히브리서 10장도 보겠습니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Hebrew nữa. 히브리서 10장 Sách Hebrew đoạn 10 ạ. 36절입니다. Đoạn 10 câu 36 ạ. 히브리서 10장 36절입니다. Sách Hebrew đoạn 10 câu 36 ạ. 신약 성경 363페이지 정도 됩니다. Sách Kinh Thánh cuối sách ở trang 280 ạ. 같이 읽어볼까요? Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 너희에게 인내가 필요함은 너희가 하나님의 뜻을 행한 후에 약속을 받기 위함이라. 예, 뭐가 필요하다고요? Ở đây cần cái gì ạ? 인내요. Sự kiên nhẫn ạ. 하나님의 뜻을 받기 위, 약속을 받기 위해서 Để có thể nhận được lời hứa của Đức Chúa Trời. 우리가 하나님의 뜻을 행하다가 Khi mà chúng ta làm theo ý muốn của Chúa, 우리가 열심히 전도하고 chúng ta truyền giảng tích cực, 우리가 수고하고 희생하고요. chúng ta cũng hy sinh vất vả 근데 그 하나님의 약속을 받기 위해서 để có thể nhận được cái lời hứa của Đức Chúa Trời đó ạ. 사람이 내가 사랑하는 사람이 구원받는 그 약속을 받기 위해서 Để chúng ta có thể nhận được cái lời hứa về sự cứu rỗi của những người thân của chúng ta ạ. 인내가 필요하다는 겁니다. Thì ở đây cần cái sự kiên nhẫn 나는 ạ. 끝까지 하겠다. Nhưng mà phải kiên nhẫn đến cùng ạ. 우리 아버지 포기할 수 없잖아요. Chúng ta không phải là mà từ bỏ được bố mình đúng không 나 사랑하는 어머니 포기할 수 ạ? 없잖아요. Mình cũng không thể từ bỏ được người mẹ yêu thương của mình ạ. 내 친구들 포기할 수 없지 않습니까? Mình cũng không thể nào mà từ bỏ được bạn bè của mình ạ. 우리 직장 동료들 포기할 수 없잖아요. Mình cũng không thể nào mà từ bỏ đi đồng nghiệp của mình ạ. 끝까지 하려면 인내가 필요합니다. Để có thể truyền giảng làm việc thiện đến cuối cùng được thì cần sự kiên nhẫn ạ. 약속, 결과는 하나님이 주십니다. Kết quả của lời hứa đó là việc Đức Chúa Trời sẽ làm cho ạ. 우리는 그 약속을 믿고 Chúng ta chỉ cần tin vào lời hứa đó, 인내하면서 kiên nhẫn ạ, 끝까지 하는 거예요. kiên nhẫn đến cùng ạ. 어떤 뇌성마비 걸린 사람이 있었습니다. Ở đây có một người mắc bệnh bại não ạ. 취업을 했는데요. 아주 어렵게 취업을 했어요. Người bị bệnh bại não này thì đã đi xin việc nhưng mà rất là khó để có thể 이 xin 사람의 việc 일이 được ạ. 뭐냐면 예전에는 집에 찾아가서 이렇게 물건 파는 게 있잖아요. Cái người này chính là người ở thời ngày xưa thì là đến từng nhà một để bán hàng cho người 그 일을 ta. 했습니다. Người này đã làm công việc đó ạ. 근데 아무도 이 사람의 물건을 안 사주는 거예요. Nhưng mà người này có chăm chỉ như nào thì khách hàng cũng không mua hàng cho ạ. 근데 엄마가 그 아들에게 계속해서 했던 말이 있습니다. Nhưng mà lúc này người mẹ của bệnh nhân mắc bệnh bại não này thì đã liên tục nói với cậu ta rằng 인내해라. con hãy kiên nhẫn, 끝까지 인내해라. hãy kiên nhẫn đến cùng đi. 용기를 가지고 끝까지 해라.
con hãy lấy dũng khí mà kiên nhẫn đến cùng đi. 그 사람이요, 그 회사 판매 왕이 됐습니다. Và sau này thì người bị bệnh bại não này đã trở thành vua bán hàng ạ. 지금도 그 기록이 깨지지 않는데요. Và bây giờ thì cũng không có ai phá đặt cái kỷ lục của anh ta ạ. Anh thì có cái gì? Cái gì cơ? Anh là người khuyết tật. Phát âm của anh sao lại như vậy? Tôi bị bại não. Sao anh lại bị như vậy? Trong quá trình sinh, bác sĩ đã dùng kẹp làm tổn thương đầu tôi. Bệnh này không lây nhiễm đâu. Đến cả việc tìm việc cũng không dễ gì. Xin hãy giao cho tôi khu vực khó nhất. Khu vực mà không ai muốn. Dù không thành thì cũng không tổn thất gì. Nếu như tôi bán được hàng thì ngài sẽ trở thành anh hùng. Thưa anh Porter, tôi xin phép nói thẳng luôn, đây là một công việc đòi hỏi thể lực. Còn anh bị què còn gì. Không biết làm thế nào anh có thể làm được điều đó nữa. Sao? Some people say a man is made out of mud. A poor man's made of down. Xin chào, tên tôi là Billy Porter. Tôi có vài điều muốn chia sẻ liên quan đến bột giặt dành cho máy giặt tốt. Đương nhiên, nếu anh không hài lòng thì chúng tôi sẽ hoàn lại tiền đầy đủ cho anh. Tôi không có nhu cầu. Ai vậy? Ai chắc đến để xin tiền. Tên tôi là Billy Porter. Chị có thể cho tôi xin chút thời gian không? Tôi muốn giới thiệu cho chị về một sản phẩm tốt của Watkins. Này anh, tôi muốn giúp anh một chút. Ồ, đừng khước từ, hãy cầm lấy. Tôi không cần sự thương cảm. Bi, với điều kiện của anh có thể được hưởng chế độ của người khuyết tật. Tôi có nghề nghiệp, tôi biết. Ý tôi muốn nói là nếu anh không làm việc thì... Nhưng tôi có đi làm. Tôi chỉ muốn kiểm tra xem anh có biết về những chế độ đó không thôi. Tôi có việc làm. Tôi biết. Tôi là một nhân viên bán hàng của Watkins. Tôi muốn điên với anh mất thôi. Tôi không cần gì cả. Sau này cũng không cần. Nên anh đừng có tìm đến đây nữa. Biết chưa? Tôi biết rồi. Tôi chỉ ghé qua để chúc mừng Giáng sinh với tư cách là nhân viên của Watkins thôi. Billy Porter đã trở thành ông vua kinh doanh của năm nay. Xin chúc mừng. Cảm ơn ngài. Chúng tôi rất tự hào khi có ông làm nhân viên của công ty mình. Doanh thu trong năm ngoái của Bill là 42.460 đô la. Bill Porter chính là nhân viên bán hàng của năm. Con nghe này. Để cho người khác có thiện cảm với mình thì sẽ cần thời gian. Con hãy kiên nhẫn và kiên trì. Con sẽ làm tốt thôi. 인내, 그죠? Kiên nhẫn đúng không ạ?
우리도 이제 복음 전하다 보면 사람들이 잘 받아주지 않잖아요, 처음에는. Ban đầu khi mà đi truyền giao tin lành thì là đối phương thì là thường thì không dễ dàng đón nhận, đúng không ạ? 전도가 쉽진 않습니다. Việc truyền giảng thì không hề dễ dàng ạ. 네, 우리가 정말 전하는 복음은 너무 귀한 거잖아요. Nhưng mà cái công việc truyền giao tin lành của chúng ta là một công việc cao quý, đúng không ạ? 그리고 우리는 아까 이분보다 더 건강하고 Và chúng ta thì cũng khỏe hơn cái bạn vừa rồi. 더 중요한 것은요. Và cái điều quan trọng hơn nữa là 하나님이 모든 그리스도인들과 함께 계십니다. cái điều quan trọng hơn nữa là Chúa thì ở cùng tất cả mọi cơ đốc nhân ạ. 그래서 우리가 인내 가운데 Vì vậy nên là chúng ta ở trong sự kiên nhẫn 네, 끝까지 복음 전하는 겁니다. và đi truyền giảng cho đến cùng ạ. 여기 마가복음 16장입니다. Chúng ta cùng nhau mở sách Mác đoạn 16 ạ. 마가복음 16장 Sách Mác đoạn 16 ạ. 15절 Câu 15 ạ. 예수님의 명령입니다. Đây chính là mệnh lệnh của Chúa phán ạ. 우리를 구원해 주신 예수님의 말씀입니다. Đây chính là lời mà Đức Chúa Giêsu người đã cứu rỗi chúng ta phán ạ. 마가복음 16장 15절 Sách Mác đoạn 16 câu 15 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 또 가라사대 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. 예, 복음 전하라고 말씀하셨고요. Ngài đã phán rằng là hãy giảng tin lành cho mọi người ạ. 뿐만 아니라 함께 하셨습니다. Không chỉ như vậy ạ, Ngài còn ở cùng với chúng ta ạ. 20절 Ở trong câu 20 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 제자들이 나가 두루 전파할새 주께서 함께 역사하사 그 따르는 표적으로 말씀을 확실히 증거하시니라. 제자들이 예수님의 말씀 듣고 복음을 전파할 때요. Khi mà các môn đồ ra đi truyền giảng lời của Chúa 주께서 함께 역사하사. thì lúc này Chúa ở cùng và làm việc với họ ạ. 그때는 성경이 완성되지 않았을 때라서 Bởi vì thời đó là cái thời mà Kinh Thánh vẫn chưa được hoàn tất 100% ạ. 말씀 전하는 사람들에게 하나님께서 기적도 허락하셨습니다. Vì vậy nên là ở cái thời đó thì Chúa đã cho phép có những cái kỳ tích ở cùng với các môn đồ ạ. 예를 들면 베드로와 요한이 성전에 구걸하던 안전뱅이를 일으켜줬고요. 베드로와 요한이 Giống như Giăng và Phi-e-rơ ạ. 성전에서 구걸하던 안전뱅이 거지처럼 Thì là giống như kiểu chữa bệnh cho người què ạ. 그 사람을 치료해주고 Đúng không? Chữa bệnh cho người què ạ. 베드로가 죽은 사람을 살리기도 했잖아요. Và lúc này thì là Phi-e-rơ cũng đã cứu người chết sống lại ạ. 하나님이 그들과 함께 하신다라는 걸 기적을 통해서 함께 나타내 주신 겁니다. Bởi vì là Chúa cho phép cái kỳ tích để cho công việc của Chúa được xuất hiện ạ. 지금도 주님은 우리와 함께 하셔요. Và bây giờ thì Chúa cũng đang ở cùng với chúng ta ạ. 복음 전하는 현장에 같이 계십니다. Ngài cũng đang ở cùng với cái hiện trường mà đang đi truyền ra tin lành ạ. 그래서 이제 다음 전도 집회는 5월이고 Hội thảo Kinh Thánh tiếp theo của chúng ta sẽ là vào tháng 5 ạ. 그 전에 언제라도 교회 모시고 오셔도 돼요. Và bất cứ lúc nào thì mọi người cũng có thể dẫn cái đối tượng mà mình muốn truyền giảng đến hội thánh ạ. 대신 한번 5월 집회는 오늘 말씀드렸던 것처럼 한번 해봅시다. Và giống như cái lời mà hôm nay thầy đã chia sẻ thì mọi người hãy cố gắng để làm tốt cho hội thảo Kinh Thánh tháng 5. 기억하시죠? Mọi người đều ghi nhớ bài giảng ngày hôm nay đúng không ạ? 네, 매일 5번 기도하고 Mỗi ngày cầu nguyện ít nhất 5 lần ạ. 최소 일주일에 한 번은 찾아가고 Mỗi tuần thì gặp người đó ít nhất 1 lần. 모든 교회 일정에 같이 참여하면서 Mà tham gia vào tất cả các lịch trình của hội thánh ạ. 세상과 죄로부터 구별됐을 때 Khi mà người này được sống tách biệt khỏi tội lỗi, tách biệt khỏi thế gian ạ, 주님께서 함께 해주십니다. thì lúc này Chúa sẽ làm việc thông qua họ ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để kết thúc bài giảng ạ. 하나님 아버지, 저희를 구원해 주신 그 놀라우신 은혜 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì ân huệ lớn lao mà Ngài đã cứu rỗi cho chúng con. 예수님께서 저희를 위해 그 생명을 주셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu Ngài đã ban cho chúng con một sinh mạng. 또 믿음의 선배님들을 통해서 그 수고와 희생을 통해서 저에게 복음을 전해 주셨습니다. Và thông qua những sự hy sinh của những tín hữu đời đầu tiên và vất vả của họ mà chúng con được nghe tin lành. 저희가 복음의 빚진 자답게 Nguyện xin chúng con biết rằng chúng con là những người đang mắc nợ tin lành. 함께 협력하며 수고하는 가운데 복음 전하며 살아갈 수 있도록 더욱 도와주시옵소서. Nguyện xin Ngài hãy giúp đỡ hơn nữa để chúng con có thể sống, để có thể báo trả được những cái món nợ tin lành mà chúng con đang mắc phải. 여러 가지 어려움이 있지만 Mặc dù là có rất là nhiều sự khó khăn, 함께 하신 하나님을 의지할 수 있는 믿음 또한 허락해 주시옵소서. mà nguyện xin Ngài hãy ban cho chúng con cái lòng tin rằng là Chúa ở cùng với chúng con. 많은 영혼들이 주께 돌아와 주님께서 더욱 영광 받으시길 원합니다. Chúng con biết rằng Chúa là đấng mong muốn nhiều linh hồn quay trở về với Ngài để Ngài có thể nhận được nhiều vinh quang hơn nữa. 저희를 언제나 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예.